Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Tất cả mọi người xuyên đến thế giới sinh tồn trong ký túc xá, mọi người đều bị mắc kẹt trong ký túc xá của trường, thu thập vật tư xung quanh trong ngày để tăng cường sức mạnh, ban đêm sử dụng chiến lũy phòng ngự chống lại zombie. Xem Long Ngạo Thiên chơi như thế nào trong ký túc xá sinh tồn. Một chút ánh sáng lóe lê, Long Ngạo Thiên xuất hiện trong một căn phòng đơn sơ. Chào mừng đến với trò chơi sinh tồn ký túc xá. Mỗi người chơi sẽ có một phòng ký túc xá. Các người phải tìm cách sống sót trong 4 ngày. Trò chơi này tương đối an toàn trong ngày. Vào ban đêm, mức độ nguy hiểm sẽ tăng lên. Yêu cầu người chơi tăng cường sức mạnh càng sớm càng tốt trong ngày. Khi bảng hệ thống biến mất, Long Ngạo Thiên thấy trước mặt lại xuất hiện một cái bảng điều khiển. Bên trong có giao diện như bản đồ, trò chuyện và bạn bè. Long Ngạo Thiên vẫn còn trong trạng thái ngơ ngác. Mở kênh chat. Vừa rồi tôi vẫn đang giao hàng. Sao đột nhiên lại đến nơi quỷ quái này? Các người là ai? Tất cả chúng ta đều được đưa đến đây bằng cách nào đó. Không có gì để ăn trong ký túc xá. Làm thế nào để tồn tại 4 ngày chứ? Hệ thống nói bên ngoài có quái vật đáng sợ. Tôi rất sợ, anh trai nào có thể bảo vệ tôi không? Thông qua cuộc trò chuyện của họ, Long Ngạo Thiên biết những người khác cũng không biết nhiều manh mối hơn hắn. Phòng ngủ này nhìn rất đơn giản. Làm thế nào tôi có thể sống sót trong 4 ngày? Nhanh chóng đi thu thập tài nguyên. Nếu không 1 tiếng nữa bọn chúng sẽ đến, anh sẽ chết. Ai đang nói vậy? Tôi là quản trị viên thực tập của trò chơi này. Sử dụng một số khả năng để gửi tin tức cho anh. Người khác không nghe được. Sao cô lại giúp tôi? Không có thời gian giải thích. Muốn sống thì làm theo lời khuyên của tôi. Vậy tôi nên làm gì tiếp theo? Bây giờ tôi sẽ kết nối anh với nhóm trò chuyện. Bằng cách này, anh có thể nghe thấy các quản trị viên khác và tin tức của họ. Long Ngạo Thiên vẫn chưa phản ứng lại từ cú sốc. Lúc này trong đầu lại vang lên tiếng nói của người khác. Những người chơi này thật chậm chạp. Bây giờ vẫn chưa hành động sao? Người mới mà. Trò chơi của chúng ta không có hướng dẫn cho người mới. Tất cả người chơi đều không biết phải làm gì. Không còn nhiều thời gian cho họ. Bây giờ không đi thu thập tài nguyên để cải thiện bản thơ. Khi trời tối sẽ gặp rắc rối lớn. Tôi nóng lòng muốn kích hoạt zombie ngay bây giờ. Đừng gấp. Hãy từ từ, nghe đối thoại ở bên tai. Long Ngạo Thiên hít một hơi thật sâu, tiêu hóa thông tin này. Nếu là thu thập vật tư, không bằng, trước tiên hãy xem những gì có thể được sử dụng trong ký túc xá của mình. Nghĩ đến đây thì hắn liền hành động. Sau khi tìm kiếm, Long Ngạo Thiên tìm thấy một cuộn băng dính và một số linh kiện trong phòng. Mấy thứ vớ vẩn này có thể dùng để làm gì? Người chơi này tên là Long Ngạo Thiên. Tìm thấy tài nguyên nâng cấp quan trọng, đúng vậy. Những thứ này đều là vật liệu chính để nâng cấp ký túc xá. Hóa ra những tài nguyên này rất quan trọng. Long Ngạo Thiên không nói hai lời, bỏ những thứ này vào túi, sau đó anh ta lặng lẽ ra khỏi ký túc xá. Mỗi ký túc xá trên hành lang đều được đánh số. Vị trí của Long Ngạo Thiên là 815, sau đó anh ta vào phòng bên cạnh, phòng 816. Trong phòng không có ai, cấu hình ký túc xá cũng giống như của phòng Long Ngạo Thiên. Anh ta thuận tiện lấy đi băng dính và linh kiện trong ký túc xá. Thứ này chắc không đủ để nâng cấp ký túc xá. Tôi sẽ tiếp tục tìm kiếm các phòng khác. Sau đó anh ta bắt đầu khám phá toàn bộ tầng này. Trong thời gian này anh ta ở các căn phòng ký túc xá khác, tìm thấy thêm vài băng dính và các bộ phận. Anh ta cũng lấy một cây gậy lau nhà, dùng làm vũ khí. Bây giờ, tay trái của anh ta cầm cây gỗ vuốt nhọn, tay phải cầm vật tư. Lúc này trong hành lang đã tập hợp rất nhiều người chơi, người càng nhiều lá gan liền lớn lên. Số trên cửa đều bắt đầu bằng 8. Chúng ta có thể đang ở tầng 8. Cứ đi thẳng xuống cầu thang đi. Chúng ta ra ngoài trước đã, sau đó tìm cách gọi cảnh sát. Chuyện gì với người đó vậy? Đi qua đi lại từng phòng một, hắn còn gõ cửa từng phòng. Còn gõ vào phòng tôi, làm tôi giật mình. He, chắc là muốn thỏ tí đồ trước khi đi về nhà. Trông hắn như một tên điên. Đừng để ý đến anh ta, vẫn là xuống lầu trước đi. 5 người họ đã đi xuống cầu thang. Trước khi đi có người hướng về phía Long Ngạo Thiên hô lên, này nhóc, chúng tôi sẽ cùng nhau đi xuống cầu thang tìm lối ra. Cậu đi với chúng tôi hay không? Không, tôi còn có việc phải làm. Không phải chứ? Lòng tốt đặt sai chỗ. Cậu cứ ở đây một mình nhặt rác đi. Nhìn kia, có người đang đi xuống. Xuống dưới cũng là đường chết. Vốn không ra được. Long Ngạo Thiên này sớm đã bắt đầu hành động rồi. Tôi thấy cậu ta được đó. Nhưng cậu ta thu thập hàng hóa như thế này hiệu quả quá kém. Chờ cậu ta tìm thấy ba lô thứ nguyên trong phòng 827. Thuận tiện hơn nhiều. Ba lô thứ nguyên, nó là cái gì vậy? Tập trước nói đế. Long Ngạo Thiên vô tình có được khả năng nghe lén các cuộc trò chuyện của quản trị viên. Sau khi biết phòng 827 có ba lô thứ nguyên, Long Ngạo Thiên trước tiên giả vờ đi phòng khác tìm tài liệu. Sau đó tự nhiên đến gần phòng 827. Như vậy người quản lý sẽ không nghi ngờ anh ta, nhưng vừa vào cửa đã làm anh ta giật mình. Trên sàn của căn phòng, một người đàn ông, một người phụ nữ, 2 thi thể nằm trên đó. Long Ngạo Thiên lắc đầu, bình tĩnh lại, quan sát cẩn thận môi trường xung quanh tại hiện trường, chỉ thấy bên cạnh thi thể có một chiếc ba lô bình thường nằm trên đó. Đây hẳn là cái mà quản trị viên gọi là ba lô thứ nguyên. Hắn giả vờ bình tĩnh đi qua, nhặt nó lên. Tìm thấy ba lô thứ nguyên cấp 1 có dung tích 25 đơn vị. Chỉ có thể lưu trữ đồ vật, không thể lưu trữ sinh vật sống. Trên thanh hệ thống của Long Ngạo Thiên, thêm một tùy chọn ba lô, anh ta hào hứng nhấp vào. Một khung đựng đồ giống như trong trò chơi hiện lên, anh ta lấy tất cả các bộ phận thu thập được trước đó đều nhét vào. Đồ tốt, thứ này giúp tôi dễ dàng thu thập tài nguyên hơn. Long Ngạo Thiên cảm thấy căn phòng này có thể còn có tài nguyên. Anh ta nhìn xung quanh, phát hiện thấy căn phòng này lớn hơn nhiều so với những phòng ký túc xá bình thường. Một cái bàn dài thu hút sự chú ý của anh ta, phát hiện bàn làm việc sơ cấp, có thể được sử dụng để làm các thiết bị với.
những mặt hàng khác nhau. Nếu sử dụng bàn làm việc, xin vui lòng đưa vào vật liệu sản xuất. Không biết thứ này có thể làm được gì tốt. Trước tiên hãy lấy một cuộn băng dính và linh kiện để thử nước. Thiếu bản công thức vẽ. Lần này là sản xuất mù quáng. Có nên bắt đầu? Bắt đầu. Long Ngạo Thiên không nói hai lời đem vật liệu bỏ vào. Chỉ thấy bàn làm việc sau khi kích hoạt một lúc, bùng một tiếng, bốc ra rất nhiều khói đen. Sản xuất thất bại. Vật liệu đã bị loại bỏ. Long Ngạo Thiên đau lòng một hồi. Vật liệu khó khăn là mới thu thập được, chỉ có thể lãng phí như vậy thôi. Xem ra có bản vẽ mới có thể làm ra đồ vật. Anh ta không làm linh tinh nữa, mà là cố gắng lấy đi toàn bộ bàn làm việc. Chỉ là thử thôi. Phát hiện bàn làm việc có thể cầm lên được, sau đó được nhét vào ba lô thứ nguyên. Khoảng nửa tiếng nữa là trời tối. Đến lúc đó sẽ có rất nhiều thây ma xuất hiện. Tôi phải nhanh chóng nâng cao khả năng cứu mạng mình mới được. Vũ khí mà Long Ngạo Thiên có thể tự vệ chỉ có một cây gỗ đầu nhọn, dùng nó để đối phó với thây ma là không đủ. Ngay khi anh ta chuẩn bị rời khỏi phòng ký túc xá này, bên tai lại truyền đến giọng nói của người quản lý. Cậu ta cứ thế mà rời đi à? Sao không thử kiểm tra xác chết xem, bên dưới xác người đàn ông có thứ tốt? Cậu ta không dám hành động cũng có thể hiểu. Dù sao ai lần đầu tiên nhìn thấy thi thể đều sẽ sợ hãi. Có đồ tốt làm sao tôi có thể bỏ lỡ? Trực tiếp tìm trên thi thể thì có vẻ quá cố ý. Xem ra lại phải diễn kịch rồi. Chỉ thấy Long Ngạo Thiên lúc này khi đi qua bên cạnh thi thể, cố ý trượt chân ngã xuống đất. Anh ta nhanh chóng đứng dậy, sau đó chỉ vào thi thể và chửi thề, giả vờ tức giận, còn đá vào xác chết. Lúc này bên dưới thi thể có một tia sáng lóe lên, hóa ra dưới xác người đàn ông có một dao trái cây đang phát sáng, nhận được dao trái cây vũ khí hạng nhất. Long Ngạo Thiên nhìn con dao trái cây sắc bén trong tay, cảm giác như mình mạnh hơn, sức công kích của gỗ đầu nhọn chỉ có 2, mà con dao hoa của này có 5 điểm công kích, lần này đối phó với xác sống thì có tự tin hơn. Sau đó anh ta tìm kiếm trên hai cái xác. Không còn thu hoạch nữa, còn khiến tay dính đầy máu. Điều này khiến anh ta có tính sạch sẽ có chút khó chịu. Vừa rồi nhìn thấy cuối hành lang có phòng tắm chung. Tôi vẫn nên đi rửa vậy. Long Ngạo Thiên ra khỏi phòng ký túc xá đi về phía nhà vệ sinh. Lúc này, đúng lúc những người đi xuống trước đó quay lại. Hai bên gặp nhau ở hành lang, lúc xuống thì có 5 người. Khi trở về đã tăng lên 8 người, chắc là trên đường đi có người nhập bọn. Bọn họ liếc mắt liền nhìn thấy Long Ngạo Thiên có vết máu trên tay của anh ta và con dao trái cây đó. Gã này có máu trên tay, còn cầm dao, cậu ta không phải là giết người chứ? Vừa rồi tôi nghĩ có gì đó không ổn với cậu ta, vừa nhìn đã thấy không giống người tốt. Vài người thì thầm, ánh mắt nhìn Long Ngạo Thiên tràn đầy cảnh giác. Long Ngạo Thiên cũng không biết nên giải thích như thế nào, cứ coi như những người này không tồn tại, đi thẳng vào nhà vệ sinh bên hành lang. Đèn bên trong nhấp nháy, làm cho người ta cảm thấy rất áp lực. Trò chơi nói rằng ban ngày tương đối an toàn, cho nên Long Ngạo Thiên không sợ hãi. Anh ta vặn vòi nước trong nhà vệ sinh, nước trong chảy ra như thế này. May là không có ngừng nước. Sau 5 phút xử lý, Long Ngạo Thiên cuối cùng cũng rửa xong. Sau đó anh ta nhìn bốn phía, xem có thứ gì có thể lấy đi không. Sau khi tìm một vòng trong nhà vệ sinh, thu thập được xà phòng và giấy vệ sinh. Khi anh ta vừa rời khỏi nhà vệ sinh, phát hiện thấy một ghi chú dưới hộp xà phòng. Long Ngạo Thiên lập tức nhận ra tờ giấy này có thể hữu dụng. Tìm thấy công thức vũ khí thương, tìm thấy công thức thiết bị khiên gỗ, phát hiện công thức nâng cấp. Cấp 2, cấp 3, tập trước, Long Ngạo Thiên vô tình tìm thấy một bản vẽ sản xuất trong nhà vệ sinh. Với thứ này thì có thể tự trang bị cho mình với ký túc xá. Kết quả khi trở về phòng ký túc xá, lại gặp lại những người vừa rồi. Cửa tầng 1 bị phong tỏa rồi, vốn không thể ra ngoài được, cửa sổ cũng không mở được. Làm sao đây? Chúng ta có thực sự bị mắc kẹt ở đây trong 4 ngày không? Thật sự không được thì đập cửa tầng 1 ra. Khi mấy người nói cha, vừa vặn nhìn thấy Long Ngạo Thiên đi tới, trong mắt họ, người này là dị loại, thân phận nguy hiểm, không cùng nhau nghiên cứu cách trốn thoát, nhặt rác từ phòng này sang phòng khác. Gã này có bệnh không? Thật sự coi đây là trò chơi sinh tồn. Nghe thấy sự chế giễu của người đàn ông, Long Ngạo Thiên không để ý mà lại yên lặng đi về phía phòng ký túc xá. Người lãnh đạo thấy đối phương không để ý đến anh ta, vô cùng tức giận, bắt đầu chia rẽ. Mọi người nghĩ xem anh chàng này liệu có biết gì không? Tôi nghi ngờ cậu ta là một điệp viên chìm trong chúng ta. Có khả năng này. Vừa rồi máu trên tay cậu ta, còn cầm dao, có thể vừa giết người. Chúng ta nên bắt cậu ta và tra hỏi. Chúng ta nhiều người như vậy còn sợ một mình cậu ta sao? Mấy người càng nói càng hăng hái. Người đàn ông dẫn đầu, đi đến trước cửa ký túc xá của Long Ngạo Thiên, sau đó đập cửa, mở cửa ra. Nếu cậu không ra ngoài, tôi sẽ luôn ở đây chờ cậu. Long Ngạo Thiên trong ký túc xá, không để ý đến tiếng kêu như chó điên ngoài cửa. Anh ta đang chuẩn bị chế tạo vũ khí thương dài thành công 98%. Có nên bắt đầu sản xuất, bắt đầu. Sau khi Long Ngạo Thiên bỏ vật liệu vào, ban làm việc bắt đầu bận rộn. Cũng may lần này không có khói đen, sản xuất thành công. Chúc mừng bạn đã chế tạo được vũ khí cấp 2. Chỉ thấy cây gậy gỗ thương này làm tay cầm, dao trái cây phía trước, ở giữa được cố định bằng băng dính và một số bộ phận. Có vẻ khá được. Tốt đấy, có một vũ khí tử tế rồi. Thấy Long Ngạo Thiên không mở cửa, người đàn ông cờ bắc ngoài cửa ngày càng thô bạo, đã bắt đầu đạp mạnh cửa rồi. Đây chỉ là một cánh cửa gỗ, người đàn ông bên ngoài mỗi lần đá, độ bền sẽ giảm đi một chút, cứ tiếp tục như vậy thì cửa phòng sẽ bị đạp vỡ. Sắc mặt Long Ngạo Thiên càng ngày càng u ám. Trước kia anh ta chỉ là một người bình thường, bạn mắng anh ta 2 câu, thậm chí đánh anh ta vài cái anh ta cũng có thể. Nhưng bạn đã phá cửa phòng anh ta, vậy thì anh ta có thể bị sát súng tấn công và chết vào ban đêm. Điều này khiến anh ta thật sự không chịu nổi nữa. Chỉ thấy anh ta mở cửa ra một khe hở. Người đàn ông bên ngoài thấy cửa mở, lập tức có tinh thần, cuối cùng cũng mở cửa rồi. Xem ông đây chỉnh chết cậu như thế nào. Người đàn ông chửi thề, muốn đưa tay ra mở cửa hoàn toàn.
Nhưng điều chào đón anh ta là cây thương dài nhô ra từ khe cửa. Một tiếng phập, cây thương đâm trên người đàn ông. Ngay sau đó Long Ngạo Thiên lại đâm ra cái thứ hai, lần thứ ba, người đàn ông thậm chí còn chưa kịp nói, đã ngã xuống đất. Những người này không nghĩ tới Long Ngạo Thiên thật sự dám giết người, trực tiếp sợ đến nỗi lòng bàn chân như bôi dầu bỏ chạy. Long Ngạo Thiên lần đầu tiên giết người cũng có chút sợ hãi, và điều trớ trêu là vừa rồi giết người còn có được điểm kinh nghiệm. Tiêu diệt mục tiêu đạt được 5 điểm kinh nghiệm. Còn 10 điểm nữa là đến cấp tiếp theo. Là anh ép tôi, anh không cho tôi sống, tôi sẽ phải để anh chết. Vừa rồi người đàn ông cơ bắp dẫn một nhóm người đến nhà tìm lỗi. Nếu Long Ngạo Thiên tỏ ra yếu đuối, hậu quả không thể tưởng tượng được, thế là anh ta quyết đoán ra tay, chọn đấu tranh. Và chuyện giết người này của anh ta đã thu hút sự chú ý của quản trị viên và sự ủng hộ cao. Ha ha, cuối cùng cũng có người chết rồi, trò chơi sinh tồn không chết làm sao có thể vui được. Tôi càng ngày càng thấy tuyển thủ Long Ngạo Thiên rất tốt. Đủ quyết đoán, đủ tàn nhẫn. Nhóm trò chuyện ở bên kia cũng gây xôn xao dư luận. Nhiều người đã xác nhận điều này trong các cuộc trò chuyện nhóm. Kẻ giết người là người ở phòng 815. Mọi người phải cẩn thận với cái người trong phòng 815. Hắn là một tên điên. Trong khi nói về chủ đề giết người, một người khác đã đề cập đến một thông tin. Có người đập vỡ một cái ghế gỗ, có một đơn vị gỗ. Thông tin này không thú vị bằng giết người, nhưng lại thu hút sự chú ý của Long Ngạo Thiên. Bởi vì bây giờ anh ta đang thiếu gỗ để nâng cấp cửa ký túc xá. Sau khi có mục tiêu ngay lập tức có tinh thờ, ra khỏi cửa ký túc xá, nhìn cái xác nằm trên đất, sợ đêm đế. Thi thể tươi mới thu hút nhiều thây ma hơ. Anh ta dứt khoát hết xác vào một ký túc xá trống bên cạnh. Sau đó anh ta bắt đầu lục soát gỗ, tìm thấy một chiếc ghế gỗ, nhặt lên thì đập mạnh xuống đất. Chiếc ghế vỡ tự động biến thành một bó gỗ. Cuối cùng cũng có một phần gỗ. Xem ra trò chuyện nhóm thông thường thỉnh thoảng cũng có thông tin quan trọng, cả hai bên đều phải chú ý. Long Ngạo Thiên để thu thập thêm gỗ, nhìn thấy bàn ghế thì đập vỡ, liền trở thành kẻ phá hoại bàn ghế. Trong quá trình này, những người chơi khác đều tránh xa, bởi vì anh ta đã bị gán cho tội danh là kẻ giết người. Nhưng Long Ngạo Thiên không quan tâm, người khác đều tránh anh ta có thể thu thập tài nguyên thuận tiện hơn. Lúc này trong nhóm quản lý bên kia lại tiết lộ một thông tin quan trọng. Long Ngạo Thiên thu thập gỗ như vậy cũng quá phiền phức. Nếu như lấy được dư phòng cháy chữa cháy, 3-2 cái là có thể chặt ghế thành từng mảnh. Đúng thế, hiện tại dư phòng cháy là công cụ tốt nhất. Nó là vũ khí thần kỳ của người chơi mới cũng không sai. Ít nhất là tốt hơn cái thương dài mà cậu ta tự làm. Chiếc rìu cứu hỏa tự nhiên ở trong hộp cứu hỏa. Long Ngạo Thiên này lại bắt đầu giả vờ diễn kịch. Giả vờ tìm kiếm trong hành lang. Khi đi ngang qua hộp cứu hỏa trên tầng này, anh ta giả vờ đi qua, sau đó quay lại nửa đường, tìm thấy trong hộp cứu hỏa quả nhiên có một cái rìu phòng cháy màu đỏ. Vũ khí thần kỳ của người mới phải không? Nó thuộc về tôi rồi. Sau đó Long Ngạo Thiên liền tìm được một cái ghế, chém rìu cứu hỏa xuống 3 lần thì chặt gãy cái ghế. Hiệu quả của lần này được cải thiện đáng kể so với trước đây. Đúng rồi, cửa là gỗ. Nếu chặt ghế có thể lấy được gỗ. Chặt cửa gỗ chắc cũng được nhỉ. Long Ngạo Thiên lúc này liền cầm rìu chém về phía cửa. Cửa gỗ cứng hơn ghế, phải mất 10 lần mới phá hủy nó. Gỗ nổ ra có 5 đơn vị. Lúc này trên tay anh ta đã có 11 phần gỗ. Trên đường về phòng 815, vừa vào cửa anh ta liền bắt đầu bận rộn. Đầu tiên là làm đá chắn gỗ. Long Ngạo Thiên kết hợp các loại vật liệu lại với nhau, một tấm khiên gỗ đơn giản đã ra đời. Có 8 điểm phòng thủ. Tiếp theo là nên nâng cấp cửa phòng ngủ. Long Ngạo Thiên đi đến bên cửa lấy ra bản vẽ xem một chút. Trước mắt lập tức nhảy ra gợi ý, đáp ứng điều kiện nâng cấp. Có nên nâng cấp? Xác định nâng cấp. Long Ngạo Thiên giơ tay bấm vào nút xác nhận. Một thanh tiến độ chậm rãi di chuyển. Chờ khoảng 5 phút, cuối cùng cũng xong. Cửa sau khi nâng cấp trở nên dày hơn, mang lại cảm giác an toàn cao hơn. Cửa phòng cấp 2. Phòng thủ 12, độ bền 50. Tôi còn có công thức cho cửa cấp 3. Đáp ứng điều kiện nâng cấp. Có nên nâng cấp? Tiếp tục nâng cấp. Sau đó lặp lại quá trình nâng cấp trước đó. Lần này thanh tiến độ đi chậm hơn. Trong khi đó, trong phòng 814 bên cạnh có một người chơi nữ. Cô ấy bắt đầu trò chơi cho đến bây giờ, trốn trong phòng không dám ra ngoài. Lúc này cô ấy đang nhìn ra ngoài qua khe cửa. Cô ấy ngạc nhiên khi phát hiện các cửa xung quanh đều thống nhất, chỉ có cửa phòng 815 biến thành một cánh cửa cao cấp hơn. Thật khó để sống sót trong 4 ngày. Tôi có nên nhờ anh ấy giúp không? Lúc này cửa phòng 815 lại lé lên một chút, ngoại hình lại thay đổi. Cánh cửa trở nên nặng hơn, kiên cố hơn. Cửa của anh ấy lại được nâng cấp rồi. Trốn trong ký túc xá của anh ấy chắc chắn là an toàn hơn những người khác. Vừa rồi Tào Thanh Thanh còn đang do dự, bây giờ quyết định, thầy nhất định phải dựa vào người này. Mà lúc này Long Ngạo Thiên từ ký túc xá đi ra, lần này anh ta định đi tầng khác thu thập tài liệu. Và rồi cô gái bên cạnh bước tới. Xin chào, tôi tên là Tào Thanh Thanh. Tôi muốn hỏi anh có cần đối tác không? Long Ngạo Thiên đánh giá đối phương một chút, thật sự đã có suy nghĩ hợp tác, giống như khi anh ta đi ra ngoài, cần ai đó giúp trong ký túc xá của mình, để không bị người khác trộm phòng, hợp tác có thể xem xét. Có thật không? Nếu anh sẵn sàng hợp tác, cứ để tôi sống với anh đi. Phòng ngủ của anh trông an toàn hơn tôi nhiều. Không phải sự hợp tác này, mà là khi tôi ra ngoài khám phá. Nếu ai đó tấn công cửa nhà tôi, cô lập tức nhắn tin riêng thông báo cho tôi, đến lúc đó chia cho cô một số lợi ích. Cái này, thôi cũng được. Tào Thanh Thanh suy nghĩ một chút, cảm thấy vẫn được, dù sao thì hai người cũng không quen, đối phương chắc chắn cũng không yên tâm để cô ấy sống trong phòng mình. Cứ như vậy hai bên liền hợp tác, thêm bạn bè ngay tại chỗ, tôi còn phải đi thu thập tài nguyên, bên này giao cho cô.
Được rồi, anh phải cẩn thận khi ra ngoài. Nhân tiện hỏi một câu, cô đã biết tôi đã giết người. Tại sao còn muốn hợp tác với tôi? Chỉ vì anh dám giết người. Tôi mới hợp tác với anh. Thì ra là vậy. Vậy thì tôi hiểu rồi. Tào Thanh Thanh là một cô gái rất thông minh. Trong lòng cô ấy biết, chỉ có người thông minh và dũng cảm như Long Ngạo Thiên mới có khả năng bảo vệ cô ấy, cùng nhau sống sót trong trò chơi kinh dị này 4 ngày. Sau khi Long Ngạo Thiên giao ký túc xá cho Tào Thanh Thanh trông coi, một mình đi xuống tầng tiếp theo. Có người đã đề cập trong cuộc trò chuyện nhóm trước đây, từ tầng 8 xuống tầng 1 đều mở cửa, chỉ là cửa tầng 1 bị khóa không ra được. Long Ngạo Thiên sau khi đến tầng 7, vẫn còn diều cứu hỏa, anh ta vui vẻ đốt vào túi, sau đó tiếp tục khám phá. Chỉ tiếc là diều cứu hỏa tầng 6 đã không còn rồi. Sau khi lên đến tầng 5 lại xuất hiện tình huống mới, chỉ thấy một vài người đứng ngay trước hộp cứu hỏa. Người đàn ông đứng đầu đang cầm diều cứu hỏa trong tay, xem ra đã có người giống như Long Ngạo Thiên, thu thập từng tầng một. Anh Phi, người này có diều cứu hỏa trong tay, muốn lấy của nó không? Ánh mắt anh Phi vẫn tập trung vào Long Ngạo Thiên. Im lặng, Long Ngạo Thiên không muốn liều mạng với đám người như vậy, chủ động xuống lâu. Trong nhóm nói có một tên nhóc đã giết người, khả năng cao là cậu ta. Chúng ta tạm thời không cần phải đối đầu với cậu ta. Anh Phi, cậu ta chỉ có một mình, có đấu lại chúng ta không? Má nhà cậu thì hiểu cái gì? Cứ đương nhiên là phải vỗ béo mới ngon. Bên này Long Ngạo Thiên đã đến tầng 1 rồi. Tổng cộng anh ta đã thu được 2 chiếc diều chữa cháy. Đã đến tầng 1 rồi, chắc chắn phải đến cửa chính xem. Cửa ra vào là kim loại, trông rất chắc chắn. Tuyệt đối không phải chỉ dùng một cái diều cứu hỏa có thể phá hủy. Có một khe thẻ ở cửa, xem ra mở cửa cần chìa khóa. Người quản lý tại thời điểm này, những người trong nhóm chú ý đến động tác của Long Ngạo Thiên, muốn ra ngoài ngay bây giờ chỉ là mơ mộng. Thẻ cửa ở trên người Basi của kịch bản đêm kinh hồn. Giết ông chủ mới có được. 4 ngày trong tòa nhà này. Đây là cách thông quan đơn giản nhất. Giết Basi có thể thông quan thẻ cửa, rất ít người mới có thể làm được, trừ khi anh ta có thể lấy được vũ khí giấu trong tòa nhà. Vũ khí đó giấu quá sâu, chỉ khi có vận may mắn mới có được. Trò chuyện linh tinh trong nhóm quản lý, Long Ngạo Thiên nhìn trộm màn hình nghe được những thông tin này, trái tim đập thình thịch. Thẻ cửa trên người Basi. Ngoài ra trong tòa nhà còn có vũ khí giấu kín, chỉ cần có được nó thì có thể giết Basi. Long Ngạo Thiên trong lòng ngứa ngáy, nóng lòng muốn đi làm ngay bây giờ, nhưng các quản trị viên đã thay đổi chủ đề, không tiếp tục nói chuyện này. Điều này khiến Long Ngạo Thiên rất tức giận. Bao lâu thì trời tối? Nhanh thôi, chưa đầy 5 phút nữa. Rất tốt. Tôi không thể chờ đợi được nữa để xem những thây ma tấn công. Mới là đêm đầu tiên. Zombie còn yếu. Cửa cấp 1 sẽ chặn được. Chắc là không chết nhiều người đâu. Trời sắp tối rồi. Nghe thấy vậy, Long Ngạo Thiên ở đây, vội quay đầu lại chạy lên lầu. 5 phút nữa đến tầng 8 cũng kịp. Ngay khi anh ta vừa chạy đến tầng của mình, bên trong tòa nhà đột nhiên có chuông cảnh báo, âm thanh chói tai kèm theo ánh sáng đỏ nhấp nháy. Giọng nói của một người đàn ông phát ra từ loa, có sự phấn khích và điên cuồng trong giọng nói đó. Trời đã tối rồi. Nhóm đối tượng thí nghiệm lần thứ 3 bắt đầu phần trình diễn của các người. Hãy để tôi xem hoạt động thể chất của các người. Cảnh báo đêm sắp đến. Đếm ngược 1987, đếm ngược giống như một lời nguyền đói mệnh. Tào Thanh Thanh trốn trong phòng, mắt thấy Long Ngạo Thiên chạy rất nhanh, vội vàng mở cửa kêu lên đêm rồi. Để tôi đến nhà anh trốn nhá. Không có thời gian, quay về ký túc xá của mình đi, hãy vượt qua đêm nay. Ngày mai tôi sẽ chia đồ cho cô. Long Ngạo Thiên không nói hai lời liền vào ký túc xá. Tào Tinh Tinh nhìn thấy vậy tức giận dậm chân, sau đó cũng đóng cửa lại. Ban đầu cửa sổ mờ mờ, bây giờ hoàn toàn tối rồi. Cả ký túc xá nhìn ra từ bên ngoài, lộ ra hơi thở chết chóc. Mà trong hành lang bên trong ký túc xá từng đạo ánh sáng lóe lên, một lượng lớn thây ma xuất hiện ở hành lang, chúng di chuyển rất chậm. Tiếng gầm rú như của động vật. Đám thây ma làm động tác dùng mũi hít hít, dường như đã tìm thấy mục tiêu, rải rác xếp hàng, từ từ đi đến các phòng ký túc xá. Trong phòng 815, Long Ngạo Thiên đứng ở cửa nhìn ra ngoài qua mắt mèo, có thể nhìn thấy một Phạn 6 rất hạn chế. Mấy con thây ma ở ngoài ký túc xá như kẻ lang thang, mà lúc này trong nhóm người chơi cũng đang thảo luận sôi nổi. Có thây ma bên ngoài. Tôi cũng thấy rồi, chúng trông thật kinh khủng, giống như dã thú. Tôi đã từng chơi loại phòng bí mật đáng sợ đó, là trò chơi trốn thoát, bên trong có nhân viên giả làm yêu ma quái. Những thây ma này có thể cũng là giả không? Rốt cuộc là ai đứng sau chuyện này? Long Ngạo Thiên đang lặng lẽ xem nhóm trò tra. Lúc này anh ta nắm chặt diều cứu hỏa, nói một chút không căng thẳng, đó chắc chắn là nói dối. Bỗng nhiên, một tiếng gào thét thảm khốc vang lên bên ngoài cửa phòng ký túc xá của anh ta. Một đêm đầu tiên cuối cùng cũng đến, đám thây ma xuất hiện khắp nơi trong ký túc xá. Một số người chơi còn chưa kịp về ký túc xá, bị bọn thây ma vây trong hành lang, kết cục rất thảm khốc. Lúc này cửa phòng 838, một thây ma đang cầm gậy bóng chày, đập vào cửa. Tào Thanh Thanh ở trong nhà đã sợ hãi vô cùng. Cô ấy vội vàng thông qua nói chuyện riêng nhờ Long Ngạo Thiên giúp đỡ. Anh trai Ngạo Thi, anh mau đến cứu tôi với. Tôi sợ quá. Đừng vội, chờ thêm một chút nữa. Con phải chờ, thây ma sắp phá cửa vào rồi. Long Ngạo Thiên không vội vàng cứu giúp, bởi vì anh ta nhớ người quản lý đã đề cập. Thây ma đêm đầu tiên lực lượng yếu, khó phá cửa. Quả nhiên, xác sống kia sau khi liên tục tấn công 10 mấy lần, phát hiện thấy không thể đột nhập, rồi quay đầu đi về phía ký túc xá của Long Ngạo Thiên. Lúc này trong nhóm quản lý, nói về một chủ đề quan trọng, thây ma đêm đầu tiên thực lực yếu ớt, chính thức chủ động tấn công người chơi. Kết quả đám rác rưởi này đều trốn trong phòng, không dám đi ra, rốt cuộc đều là người chơi mới.
nhút nhát là bình thường. Lần đầu tiên giết thây ma có thể kích hoạt phần thưởng. Có một thẻ kỹ năng cộng thêm một đạo cụ. Chỉ xem người may mắn nào có thể nhận được. Long Ngạo Thiên nghe được cuộc trò chuyện của quản trị Vie, thây ma trong đêm đầu tiên là yếu nhất. Nếu bây giờ cũng không dám đánh nhau, bắt đầu từ tối mai sẽ khó hơn. Long Ngạo Thiên một tay nắm chặt diều cứu hỏa, một tay cầm lá chắn gỗ, không chút do dự chạy ra khỏi ký túc xá. Xác sống cầm gậy bóng chày nhìn thấy Long Ngạo Thiên, lập tức bắt đầu những bước đi cứng nhắc. Vẫy cây gậy bóng chày. Long Ngạo Thiên không sợ hãi, anh ta cầm diều xông lên. Chiến đấu quyết liệt với xác sống. Mà Tào Thanh Thanh trong phòng 838 nhìn một màn này, trong lòng tràn đầy nghi ngờ và khó hiểu. Anh không ra khi tôi kêu cứu, bây giờ lại ra ngoài đánh nhau với thây ma. Thật là khó đoán. Lúc này, phòng trò chuyện của nhóm quản lý lại sôi nổi lên, nhìn kìa. Long Ngạo Thiên ở tầng 8 đang đánh nhau với thây ma. Đúng là chỉ biết đánh bừa. Chẳng lẽ không biết xác sống, chỉ có thể chết khi tấn công đầu sao? Người tên Anh Phi trên tầng 4 cũng hành động rồi. Xem hai người bọn họ ai nhanh hơn. Long Ngạo Thiên nghe được những lời này, trong lòng suy nghĩ, nếu phần thưởng thủ sát bị Anh Phi lấy đi, đó sẽ là một tổn thất lớn. Nhưng điều tồi tệ hơn là, cầu thang đối đa, lại xuất hiện một con thây ma, anh ta đối phó với một con đã rất vất vả, nếu hai con xác sống đối đầu với anh ta, vậy thì xong đời rồi, phải nhanh chóng quyết định mới được. Đúng rồi, đánh vào đầu. Long Ngạo Thiên nhớ đến cuộc trò chuyện của quản trị viên vừa rồi, lấy thân vòng qua phía sau thây ma, cố gắng hết sức để cầm diều cứu hỏa, chặt vào sau đầu của thây ma. Lực tác động mạnh khiến thây ma rơi xuống đất. Long Ngạo Thiên xông lên bổ diều, vung diều cứu hỏa chém liên hồi. Tiêu diệt mục tiêu đạt được 10 điểm kinh nghiệm. Nâng cấp lên cấp 2. Nhận tăng thuộc tính. Mở khóa kỹ năng vị trí. Long Ngạo Thiên với hai mắt phát sáng, trực tiếp với tốc độ tay nhanh nhất, đặt tất cả những thứ này vào ba lô không ra, nhận được thẻ kỹ năng cấp 1. 3 lần công kích, nhận được đèn tin tử ngoại. Long Ngạo Thiên còn không kịp vui vẻ, gã thây ma béo đằng kia chạy nhanh đến, đối diện với Long Ngạo Thiên ngay lập tức. May mà Long Ngạo Thiên phản ứng đủ nhanh, lấy lá chắn gỗ chặn lại, phần thưởng đã đến tay, bây giờ không cần phải liều mạng như vậy, hay là về nghiên cứu. Phần thưởng vừa nhận được trước đã, Long Ngạo Thiên quyết định nhanh chóng, quay người chạy như bay về phòng 815 của mình. Gã thây ma béo đuổi theo tới tận cửa, bắt đầu tấn công vào cửa cấp 3. Long Ngạo Thiên phớt lờ âm thanh ồn ào đó, bắt đầu nghiên cứu thu hoạch vừa rồi. Đầu tiên là một thẻ kỹ năng. Kỹ năng 3 công kích kết hợp hiệu quả. Phát động 3 cuộc tấn công liên tiếp trong thời gian ngắn. Và cuộc tấn công thứ 3 chắc chắn sẽ mạnh nhất. Người chơi có học kỹ năng này không? Xác định học. Chỉ thấy một tia sáng lóe lê, Long Ngạo Thiên đã học được kỹ năng. Anh ta lấy diều cứu hỏa ra, liên tiếp ra đòn công kích trong không khí, động tác đẹp trai và thanh lịch. Sau đó anh ta lại lấy đèn tin ra, nếu có chút đầu óc, nhìn thoáng qua liền biết được tác dụng của nó. Đương nhiên là dùng để chiếu thây ma. Ban ngày họ không dám ra ngoài, chắc chắn là sợ ánh mặt trời, chỉ là không biết nó có thể gây ra cho thây ma bao nhiêu tổn thương, cụ thể như thế nào, chỉ có đi ra ngoài tìm con thây ma thử mới biết. Tập trước nói về Long Ngạo Thiên là người đầu tiên giết thây ma, nhận được phần thưởng thủ sát phong phú, mà cái kia tên Anh Phi cũng đánh chết một con zombie. Điều này làm cho các đàn em của anh ta rất vui. Những bức ảnh họ chụp khi thây ma chết được gửi trong nhóm, bắt đầu khoe khoang. Thấy chưa? Đây là do anh Phi của tôi một mình giết đấy. Theo anh Phi là đúng. Có cô gái xinh đẹp nào muốn dựa dẫm thì phải nhanh tay nhé. Anh Phi của tôi sẽ bảo vệ các em. Xem cuộc trò chuyện trong nhóm, Long Ngạo Thiên sau một lúc sợ hãi, nếu không phải có thể biết trước tin tức kia, vậy phần thưởng có thể bị anh Phi cướp đi rồi. Lợi dụng đêm đầu tiên thây ma tương đối yếu, giết thêm một ít con tăng cường thực lực của mình mới được. Ngoài cửa, xác sống béo đó vẫn đang tấn công cửa phòng. Long Ngạo Thiên mạnh mẽ mở cửa ra ngoài, xác sống suýt nữa ngã dập đầu. Sau đó anh ta giơ đèn pin lên và nhấn công tắc. Ánh sáng mạnh mẽ của màu tím chiếu trên khuôn mặt của thây ma béo, đau đến mức khiến nó hét lên. Long Ngạo Thiên nhân cơ hội ra tay, chỉ nghe một tiếng phập thôi, xác sống ngã xuống đất. Sau đó Long Ngạo Thiên lại bổ sung thêm mấy nhát nữa, đảm bảo xác chết hoàn toàn. Lần này đánh giết con này lại cho anh ta 10 điểm kinh nghiệm. Đáng tiếc là lần này không có bảo bối nổ ra. Long Ngạo Thiên không vội rời đi, mà là đưa tay lục soát trên thi thể xác sống một chút, nhưng chẳng có gì. Lấy ra một thanh sô cô lơ từ trong túi của xác sống. Vừa lúc anh ta cũng đói, liền ăn luôn. Sau đó anh ta đi đến phòng 838 bên cạnh. Tào Thanh Thanh đứng ở cửa, nhìn thấy Long Ngạo Thiên đánh chết hai con thây ma. Bây giờ nhìn thấy anh ta hơi sợ. Anh muốn làm gì? Giờ chúng ta là đồng đội mà, tôi sẽ cho cô một ít thứ. Đồ tốt, đó là cái gì vậy? Tào Thanh Thanh lo lắng trong lòng, không biết trong lòng Long Ngạo Thiên suy nghĩ gì. Kết quả Long Ngạo Thiên đưa tới một cái diều cứu hỏa. Tôi còn có cái dự phòng, cái này cho cô cứ ở trong nhà và trông chừng giúp tôi. Nếu ai đó chạm vào cửa của tôi, nhanh chóng nói chuyện riêng cho tôi biết. Hóa ra là thứ tốt này. Tào Thanh Thanh nhìn cái diều cứu hỏa từng giết thây ma kia, trong lòng có chút ghét bỏ nhưng vẫn nhận. Tôi ngoan ngoãn trông cửa ở trong phòng, anh cần phải cẩn thận hơn. Về sớm nhé. Long Ngạo Thiên không nói thêm nữa, anh ta quay người đi theo cầu thang đến các phòng ký túc xá khác. Lúc này đêm đã rất muộn, khắp nơi đều có tiếng thét của thây ma. Long Ngạo Thiên vừa đi ra ngoài không xa lắm, một cánh cửa đột nhiên bị đánh sập, một con xác sống với khuôn mặt vặn vẹo xông ra, đi thẳng đến chỗ của Long Ngạo Thiên. Sự thay đổi đột ngột này làm cho Long Ngạo Thiên giật mình, anh ta vội vàng cầm lấy đèn pin chiếu vào thây ma. Ánh sáng mạnh màu tím đột nhiên sáng lê, mà thây ma thì giống như làm chuyện xấu vậy, che mặt lại. Đã đến lúc thực hiện kỹ năng thật sự rồi.
Long Ngạo Thiên không chút do dự thể hiện kỹ năng của mình, 3 sự công kích, diều cứu hỏa. Với tiếng vút, chém chính xác vào đầu thây ma. 3 đợt tấn công liên tiếp, thây ma trực tiếp ngã xuống đất chết đi, tiêu diệt mục tiêu đạt được 10 điểm kinh nghiệm. Nâng cấp lên cấp 3 nhận tăng thuộc tính. Có 3 kỹ năng liên tiếp này, tối nay tôi sẽ mạnh mẽ khủng khiếp. Lợi thế của 3 công kích liên tiếp là tốc độ nhanh, chỉ cần đánh trúng đầu là có thể giết một thây ma cấp 1. Điều này sẽ cải thiện đáng kể tốc độ nâng cấp của anh ta. Tốc độ nâng cấp của Long Ngạo Thiên đã gây ra sự chú ý của mọi người trong kênh chat, bởi vì những người chơi khác vẫn còn ở cấp độ 1 và anh ta đã lên cấp 3 rồi. Tên Long Ngạo Thiên này đã cấp 3 rồi. Cậu ta nâng cấp như thế nào? Cậu ta đã giết người, chắc chắn là giết cả xác sống nữa, cho nên mới có thể nâng cấp. Đại thần, mang theo tôi đi. Tôi cũng muốn lợi hại như anh. Long Ngạo Thiên không để ý đến họ, tiếp tục tìm kiếm những thứ trên xác chết. Lần này anh ta tìm thấy một tờ ghi chú từ xác chết. Tìm thấy công thức vũ khí, cưa tay người điên. Phát hiện công thức thiết bị nắm đấm gấu sắt, làm cưa cầm tay cần lưỡi cưa. Bây giờ không có, làm nắm đấm gấu sắt cần đinh sắt. Đã dùng hết rồi, phải tiếp tục thu thập vật liệu mới được. Anh ta đã có mục tiêu thu thập, đi đến những nơi chưa từng khám phá trong khi lên đường. Bây giờ có thây ma, hầu hết người chơi đều chọn cách trốn trong nhà. Chỉ có Long Ngạo Thiên đang tìm kiếm khắp nơi, rất nhanh đã tìm thấy đinh sắt và hộp linh kiện thông thường. Băng dính gỗ, toàn bộ tầng 8 đều bị anh ta tìm kiếm hết. Sau đó anh ta xuống tầng 7 tiếp tục tìm. Vừa đến tầng 7 thì thấy một xác chết đang đập cửa. Long Ngạo Thiên vừa đến thì thây ma không đập cửa nữa, quay đầu lại và đi về phía anh ta. Lúc này bên kia cầu thang truyền đến tiếng ồn ào. Một đám người đi lên, tổng cộng có 7 người, dẫn đầu hóa ra là băng đảng Anh Phi. Lên lầu thì đã nhìn thấy Long Ngạo Thiên đã gặp trước đây. Lão đại, lại là tên nhóc đó, Long Ngạo Thiên, kẻ đứng thứ nhất. Long Ngạo Thiên vừa đến tầng thứ 7, có một thây ma chậm rãi đi về phía anh ta. Anh ta chạy ra phía sau của xác sống, chiếu đèn, kích hoạt 3 công kích liên tiếp, vô cùng mạnh mẽ, nhanh chóng. Vài giây đã giết chết xác sống. Cảnh này trực tiếp khiến cho đám Anh Phi ngơ ngác. Là kỹ năng, thằng nhóc này có kỹ năng. Anh Phi sau khi lên cấp 2 có kỹ năng vị trí, nhưng không có kỹ năng. Vừa rồi Long Ngạo Thiên công kích, có lẽ đó là những gì anh ta muốn. Mà Long Ngạo Thiên bên này cũng chú ý đến nhóm Anh Phi. Các người có việc gì không? Anh bạn này, tôi thấy kỹ năng cậu vừa sử dụng. Cậu có thể cho tôi biết nó được lấy ở đâu không? Anh Phi nói xong, dẫn mấy người đi tới trước mặt của Long Ngạo Thiên. Cả 7 người đều có vũ khí. Tệ nhất là cây gậy gỗ. Nếu Long Ngạo Thiên không nói ra kỹ năng có từ đâu, thì họ sẽ đánh anh ta. Long Ngạo Thiên suy nghĩ một chút, thông tin của kỹ năng này sớm muộn gì ai cũng phải biết. Nói với họ cũng không sao, dù sao đối phương nhiều người, nếu cố ra tay thì bản thân cũng sẽ bị thương. Đó là do tôi giết thây ma mới có được. Ô, thì ra là vậy. Không có gì khác, vậy thì tôi sẽ đi trước. Long Ngạo Thiên lùi ra xa, cách một khoảng cách, rồi quay đi. Lúc này, anh Phi quay đầu nói với một trong những đàn em nói, cậu lên tầng 8. Giám sát dài hạn phòng 815. Chờ thời cơ chín mùi chúng ta lại tính kế hắn. Trực tiếp giết hắn đi. Anh Phi, sao vừa rồi không trực tiếp giết cậu ta? Rốt cuộc thì cậu ta chỉ có một mình, mày biết gì? Cậu ta có kỹ năng, cấp bậc còn cao hơn chúng ta. Nếu vừa rồi ra tay, có lẽ chúng ta cũng phải chết mấy người. Một âm mưu chống lại Long Ngạo Thiên đã sớm được triển khai. Long Ngạo Thiên hôm nay anh ta đã giết chết 2 con thây ma và được nâng lên một cấp bậc nữa. Sau khi lên cấp 4, các thuộc tính được cải thiện một chút. Long Ngạo Thiên theo thói quen bắt đầu sờ xác. Sau một hồi mò mẫm, tìm thấy một cái cưa hình chữ nhật. Thế mà thấy một lưỡi cưa, sướng ghê. Bây giờ có thể chế tạo cái cưa tay người điên đó. Sau khi Long Ngạo Thiên trở về phòng, làm theo nội dung của công thức để bắt đầu chế tạo cưa tay người Phi. Sau khi đưa vào vật liệu cần thiết, máy quay một lúc, bàn làm việc, xuất hiện một bộ cái cưa mạnh mẽ. Nhận được vũ khí cấp 3. Cấp 3, lực tấn công 16. Thứ này trông xịn đét. Giờ thấy xác sống không phải giống thái rau sao? Long Ngạo Thiên đang định ra ngoài thử sức mạnh của cưa máy. Lúc này ánh sáng yếu ớt từ cửa sổ xuất hiện. Ngày thứ 2 đã đến. Sau đó một hộp gợi ý trò chơi xuất hiện trước mắt. Chào buổi sáng những người chơi, chúc mừng mọi người đã nhìn thấy mặt trời ngày hôm sau. Vòng này 100 người chơi còn lại 81 người. Xin vui lòng xóa bỏ ảo tưởng càng sớm càng tốt, điều chỉnh trạng thái sớm hơn, hãy tận hưởng trò chơi tiếp theo. Âm thanh hệ thống vừa thông báo, bên tai Long Ngạo Thiên lại có tiếng của bên quản lý trò chơi. Nội dung trò chuyện hoàn toàn liên quan đến lợi ích của Long Ngạo Thiên. Hôm nay sẽ mở khóa một số địa điểm mới trong ký túc xá. Thư viện tầng 5, phòng y vụ trên tầng 3, phòng phụ 1 ở gian Thái Bình, phòng bí mật phía sau tủ quần áo tầng 13 đều là nơi tốt. Nếu như hôm nay còn chỉ biết trốn trong ký túc xá, không biết đi đâu để cải thiện bản thân, khả năng sống đến ngày cuối cùng là rất thấp. Những nơi mà các quản trị viên đề cập đến, hôm nay đều phải đi một chuyến. Sau đó Long Ngạo Thiên ngay lập tức đến phòng 838 bên cạnh, đặt công thức nâng cấp cửa ký túc xá và các tài liệu cần thiết giao cho Tào Thanh Thanh. Hóa ra cửa phòng được nâng cấp bằng cái này. Thật tuyệt vời, hôm nay vẫn như cũ. Cô làm camera cho tôi, nhìn chằm chằm vào phòng tôi, có tình huống thì nói riêng cho tôi biết. Yên tâm đi, phòng thì giao cho tôi. Lúc này thư viện tầng 5 đã mở cửa. Tầng này đã có mấy người hoạt động rồi. Trải qua ngày đầu tiên, người chơi dám ra ngoài, rõ ràng, nhiều hơn. Sao ở đây lại có thư viện? Sao trước đây không phát hiện ra có? Chắc là hệ thống vừa làm ra. Mặc kệ nó, chúng ta vào xem đi. Lúc này Long Ngạo Thiên cũng đi tới.
Có người quay đầu lại để ý thấy anh ta đến. Mà nó, đây, chuyện gì với anh chàng này vậy? Cậu ta lấy những thứ này ở đâu ra? Người anh trai này kinh ngạc, giọng nói ngốc nghếch. Tất cả mọi người nhìn về phía Long Ngạo Thiên đều có chút sợ hãi. Hầu hết họ không có thiết bị. Long Ngạo Thiên ở phía đối diện đã được trang bị đầy đủ vũ khí, mà Long Ngạo Thiên hơi xấu hổ, đem cưa người điên vào ba lô thứ Nguye. Đừng sợ, tôi là người tốt, sẽ không làm hại các anh. Sau một đêm chiến đấu ác liệt, lúc đầu có 100 người chơi, bây giờ chỉ còn 81 người. Nhưng tin tốt là, hôm nay mở ra rất nhiều cảnh mới, cho phép người chơi khám phá. Trong những cảnh mới, bên ngoài thư viện đã tụ tập rất nhiều người. Mọi người đừng sợ, miễn là các người không làm phiền tôi sẽ không tấn công các người. Có thể có một cái gì đó tốt được giấu ở đây. Mọi người tìm của riêng mình, ai lấy được thì là của người đó. Lời nói của Long Ngạo Thi để cho không khí căng thẳng tan biến một chút. Có một chàng trai béo to gan nói. Được, như anh nói, ai tìm thấy đồ thì là của người đó. Cứ như vậy, một thỏa thuận bằng lời nói đã hình thành. Long Ngạo Thiên dẫn đầu và bắt đầu khám phá. Mọi người cũng buông hết cảnh giác vào trong thư viện. Nếu là thư viện GCAC, nhiều nhất đương nhiên là sách. Mỗi kệ sách đều chiếu một lớp kính. Trên kệ sách được đánh dấu 3 loại: loại kiến trúc, loại thủ công, loại siêu hình học. Nhập thông tin người dùng để mượn sách. Mỗi người dùng chỉ có thể mượn một cuốn sách. Có người lập tức tiến hành thử. Sau khi nhập số nhà và tên ảo của mình, giá sách này sáng lên. Một quyển sách xuất hiện trên tay người chơi. Người chơi đó cầm sách lên xem. Trên đó ghi lại một công thức. Haha, tôi có công thức nâng cấp cửa cấp 2 rồi. Bây giờ không sợ thây ma làm hỏng cửa của tôi nữa. Chỉ có công thức cửa cấp 2, cửa của tôi đây sớm đã lên cấp 3 rồi. Long Ngạo Thiên và những người chơi ở đây, mọi người đều hiểu chuyện gì đang xảy ra. Mỗi người sẽ có một cuốn sách trên kệ. Trong sách có công thức. 3 kệ sách cũng là có thể nhận được 3 công thức khác nhau. Mọi người bắt đầu tự phát xếp hàng nhận sách. Long Ngạo Thiên đến kệ sách siêu huyền học, làm theo quy trình để lấy ra một cuốn sách. Sau khi mở, bên trong tìm thấy một trang nội dung đặc biệt. Hình ảnh dường như được viết bằng chu sa. Phát hiện huyết luyện phù trừ tà. Mở khóa tập ti. Mở khóa chức năng vẽ bùa. Đây là bùa sao? Các anh có được gì ở đây? Gọi cái gì mà huyết luyện phù đến trừ tà? Của tôi cũng vậy. Xem ra mọi người đều có bùa giống nhau, không cần phải trao đổi công thức với nhau. Long Ngạo Thiên sau đó đi đến 2 kệ sách khác. Ở kệ thủ công nhận được công thức chế tạo mũ đội cấp 2, ở kệ xây dựng lấy được công thức chế tạo ký túc cấp 3. Công thức đều đã lấy được rồi, thời gian có hạn, phải nhanh tay đi xem các cảnh khác. Đại lão, xin vui lòng ở lại. Ngay khi Long Ngạo Thiên chuẩn bị đi, có người gọi hắn. Nhìn lại, người nói chuyện là người đàn ông béo trước đó. Đại ca, tên trò chơi của tôi là Bạch Tiểu Mập. Chắc hẳn anh là Long Ngạo Thiên xếp hạng nhất phải không? Mê mơ, là tôi, nhưng tôi đang vội, có chuyện gì cứ nói thẳng đi. Đại ca, vậy tôi sẽ nói thẳng. Anh có thể đưa tôi đi cùng để khám phá không? Tôi sẽ là đàn em của anh, sau này đều nghe lời anh. Không, anh tìm người khác thành lập đội đi. Bây giờ tôi có xu hướng đi một mình. Đừng mà đại ca, nếu anh đi một mình thì cô đơn biết bao, nhiều người giúp đỡ thì tốt biết bao. Đại ca, đừng đi. Long Ngạo Thiên trực tiếp rời đi, không muốn nghe đối phương ép buộc nữa. Bạch Tiểu Mập đau lòng ngồi ở đó, chờ Long Ngạo Thiên biến mất, hắn mới chua xót lẩm bẩm. Được, anh là đại lão, anh cao quý, chúng tôi không thể leo cao. Bên kia, Long Ngạo Thiên một đường thám hiểm đến lầu 3. Người quản lý nói ở đây có phòng y tế. Khi Long Ngạo Thiên đến cuối hành lang, bỗng thêm một phòng mới. Trước đây đến tầng 3 khám phá chưa từng thấy phòng y tế, có vẻ như nó vừa được làm mới ngày hôm nay, trước khi người chơi khác phát hiện ra. Tìm kiếm trước mới được. Long Ngạo Thiên không còn do dự, đi thẳng vào phòng y tế, phát hiện thấy trong phòng có rất nhiều chai lọ và hộp thuốc. Long Ngạo Thiên vui mừng. Anh ta vội vàng cầm lên một cái lọ thuốc, cảm giác tay rất nhẹ, thì ra là một cái chai rỗng. Anh ta đổi liên tiếp mấy chai, tất cả đều trống rỗng. Đùa tôi đấy à, tất cả đều trống rỗng. Long Ngạo Thiên lấy lại tinh thần tiếp tục tìm kiếm, mất rất nhiều thời gian, mới ở trong phòng tiếp tục tìm thấy một số loại thuốc thực sự, thuốc chữa thương, khôi phục 60 điểm máu, tiêm giải độc để loại bỏ các tình trạng ngộ độc khác nhau, nhộng bền vững, hồi phục giá trị sinh mệnh 30 điểm, tạm thời nâng cấp thể chất 20 điểm, nhận được 30%, giảm chấn thương vật lý, kéo dài 2 phút, băng cầm máu phục hồi 10 điểm máu, loại bỏ hiệu ứng chảy máu. Tất cả đều là đồ tốt. Long Ngạo Thiên tìm thấy tổng cộng 4 loại thuốc này, tổng cộng là 11 điểm. Anh ta biết rất rõ giá trị của những dược phẩm này. Ký túc xá sinh tồn, sinh tử khó tránh, thêm một chai thuốc chữa thương, thêm một hy vọng sống sót. Như cái loại thuốc đó, có thể tạm thời nâng cao thuộc tính thể chất, nhận thêm giảm chấn thương vật lý, rõ ràng là được sử dụng trong thời điểm khủng hoảng. Đã dành rất nhiều thời gian ở đây, phải đi chỗ khác. Sau khi Long Ngạo Thiên lục soát xong thuốc trong phòng y tế, lại không ngừng nghỉ, đi đến tầng phụ. Anh ta không lãng phí thời gian trong phòng bình thường, bởi vì nhóm quản lý đã đề cập thời gian trong ngày là 1 giờ, khoảng cách đến lần sau trời tối còn khoảng 10 phút nữa. Anh ta rất nhanh đã đến tầng phụ 1, đèn ở đây rất tối. Đèn pin chỉ có thể chiếu sáng một khu vực nhỏ, cứ đi thẳng từ đầu đến cuối, cũng coi như nhìn thấy một cái cửa lớn, chiếu sáng lên bằng đè, trên đó ghi 3 chữ, Gian Thái Bình. Long Ngạo Thiên không nói hai lời trực tiếp đi vào. Cùng lúc đó tầng 8, có 3 người chơi, lén lút trước cửa phòng 815. Đều nói đây là ký túc xá của Long Ngạo Thiên đứng thứ nhất. Nhìn xem cửa cao cấp như vậy, chắc là không sai được, lần này đến chỉ là bước đầu, chờ ngày mai chúng ta lại đến. Tại sao phải đợi ngày mai? Bây giờ những thứ có thể nhận được có hạn, chờ ngày mai bên trong chắc chắn sẽ có nhiều hơn.
Đến lúc đó chúng ta sẽ khiến cậu ta chịu đủ. Cứ như thế đi. Chúng ta sẽ ra tay khi cậu ta đi. Như vậy sẽ an toàn, không có rủi ro. Ba người lén lút vạch ra một kế hoạch. Trò chơi có rất nhiều cách chơi, ăn trộm nhà của người khác cũng là một loại cách chơi. Đồng thời trong tòa phụ một gian Thái Bình, Long Ngạo Thiên vừa vào thì bị giật mình, bởi vì bên trong đại sảnh có rất nhiều xác sống. Theo quy tắc của trò chơi, xác sống rơi vào giấc ngủ sâu trong ngày, không tấn công người chơi. Bây giờ là thời điểm hoàn hảo để giết chúng. Long Ngạo Thiên lấy cưa tay người điên, nhắm lưỡi cưa vào đầu thây ma và bắt đầu tấn công. Tiếng cưa máy và âm thanh cắt xoẹt xẹt liên tục vang lên cho đến khi xác chết bị giết hoàn toàn, đạt được điểm kinh nghiệm. Những thây ma bất động này, tất cả đều là điểm kinh nghiệm của tôi. Ngay lúc này, Long Ngạo Thiên, bên tai lại vang lên bên quản lý đối thoại. Các quản trị viên luôn tập trung vào Long Ngạo Thiên, người chơi đặc biệt này. May mắn cho anh ta là người đầu tiên tìm được gian Thái Bình. Bọn thây ma bên trong đều cứ thế để anh ta giết. Vậy, gian Thái Bình không chỉ có thây ma, còn có những thứ tốt khác nữa. Không biết anh chàng này có phát hiện ra không? Thực ra, tôi không muốn ai giết hết bọn chúng ở đây. Điều này sẽ dẫn đến số lượng thây ma đêm thứ hai quá ít. Không sao đâu, chúng ta có thể sử dụng toàn bộ đường dây tạm thời, thả một lượng lớn thây ma vào sân chơi. Đó là một ý hay. Và 9 phút nữa là trời tối. Anh ta phải nhanh lên mới được. Còn 9 phút nữa. Một khi đến đêm, những thây ma trên mặt đất sẽ sống lại. Long Ngạo Thiên chỉ có thể bùng phát sức mạnh. Anh ta liên tục đánh giết thây ma nằm trên mặt đất. Sức lực không đủ, anh ta rút ra thanh năng lượng tìm thấy trước đó, nuốt xuống. Cuối cùng cũng giết xong con cuối cùng. Cấp bậc của anh ta cũng tăng lên một bậc, nâng cấp người chơi lên cấp 5. Nhận tăng thuộc tính. Mở khóa vị trí kỹ năng. Cuối cùng mở khóa kỹ năng vị trí thứ hai, nhưng căn bản không có thẻ kỹ năng thứ hai. Thẻ kỹ năng hiện tại tương đối hiếm, đến bây giờ anh ta vẫn chưa nhận được cái thứ hai. Long Ngạo Thiên thấy thây ma trên đất đều đã được giải quyết tất cả, đang chuẩn bị rời đi, đột nhiên phát hiện trong góc có một cái tủ. Vừa rồi quản trị viên nói gian Thái Bình còn có đồ tốt, không phải nó ở trong cái tủ đó chứ? Sau đó anh ta liền đến trước tủ mở ra xem. Đột nhiên phát hiện trong tủ có một tấm thẻ kỹ năng. Chúc mừng người chơi nhận được thẻ kỹ năng, tên Nhị Lộ Trọng Cước. Hiệu ứng 1, đứng dậy và tấn công vào đầu kẻ thù. Có 30% khả năng khiến kẻ thù choáng váng trong 3 giây. Hiệu ứng 2, tấn công bên dưới bằng chân quét. Có hiệu ứng hạ gục. Long Ngạo Thiên dùng trang bị thẻ kỹ năng. Kỹ năng lần này còn có kèm theo hiệu ứng đặc biệt. Đá lên trên có thể đá kẻ thù bất tỉnh, đá bên dưới có thể hạ gục kẻ thù. Tuyệt vời, bây giờ còn có thể bay rồi. Ngay lúc này, loa lớn trên các tầng đột nhiên phát ra âm thanh. Ngay cả trong gian Thái Bình cũng có thể mơ hồ nghe thấy. Các người chơi, tôi đã tối ưu hóa sản phẩm thử nghiệm. Xác sống đêm nay sẽ có tính công kích cao hơn. Mời mọi người thưởng thức. Lại là giọng nói trước đó. Bác sĩ đằng sau của trò chơi đêm kinh hồn. Một khi âm thanh này vang lên, có nghĩa là trời sắp tối rồi. Quả nhiên một giọng đếm ngược xuất hiện trong hộp gợi ý. Cảnh báo, đêm sắp đến. Đếm ngược, 19-8. Long Ngạo Thiên dọn sạch xác chết trong gian Thái Bình. Nhưng không có nghĩa là cả tòa nhà an toàn. Bên cạnh đó, quản trị viên còn có quyền phát hành thây ma mới, sẽ rất khó để trở lại tầng 8. Không có gì phải sợ, bây giờ tôi sẽ giết hết trên đường về. Âm thanh lạnh lùng đếm ngược kết thúc, nó giống như mở ra hộp Pandora. Đêm đen kinh hoàng lặng lẽ đến. Ở mọi ngóc ngách của ký túc xá, xác sống như thủy triều, mà nhân vật chính của chúng ta Long Ngạo Thi vừa ra khỏi gian Thái Bình. Ngoài cửa, hai thây ma giống như ruồi nhìn thấy phân, nhanh chóng lao về phía anh ta, mà Long Ngạo Thiên nhạy cảm nhận thấy, xác sống hôm nay dường như nhanh hơn, chuyển động cũng nhanh nhẹn hơn. Quản trị viên nói của nhiên là đúng. Xác sống hôm nay đã được tăng cường, đây là lần đầu tiên của anh ta, đồng thời đối mặt với cuộc tấn công của hai thây ma. Hơn nữa, lũ thây ma đêm nay còn mạnh hơn hôm qua. Long Ngạo Thiên chuyển đèn pin thành khiên, chặn trước người, cái cưa tay người điên ở tay kia sẵn sàng tấn công bất cứ lúc nào. Rất nhanh hai con thây ma một trước một sau xông tới trước mặt anh ta. Long Ngạo Thiên quyết đoán dùng chiêu quyết chân vừa học, tấn công chân của thây ma, khiến hai con thây ma cùng nhau vấp ngã. Long Ngạo Thiên không nói hai lời, nâng cưa tay người điên lên, cứ thế cưa về phía trước, phát ra tiếng xẹt xẹt. Lưỡi cưa sắc bén mở đầu thây ma ra. Sau vài cuộc tấn công, khiến hai xác sống này chết ngay tại chỗ. Kỹ năng mới học rất tốt, kết hợp với cưa người điên đơn giản là bất khả chiến bại. Đại lão, ngầu ghê, một lần xử lý hai xác sống. Ai đang nói vậy? Lúc này hành lang bên cạnh bước ra một người có thân hình mập mạp. Hóa ra là anh chàng, tên trò chơi là Bạch Tiểu Mập kia. Thằng nhóc này béo trắng, một khuôn mặt may mắn, giống như cậu bé ông cá chết trong ảnh năm mới. Lớn lên rồi, đại lão, chúng ta lại gặp nhau. Một lần gặp hai lần que, giờ chúng ta là bạn. Trời tối rồi, cậu đang làm gì ở đây? Tôi muốn lên lầu về ký túc xá. Nghe thấy bên này có động tĩnh thì đến xem một chút. Thì thấy anh ở đây. Tôi định quay lại. Không có gì khác, tôi sẽ đi trước. Đại lão, cùng nhau đi thôi. Nhiều người hơn, an toàn. Không cần đâu, tôi không có hứng thú làm vệ sĩ cho cậu. Long Ngạo Thiên từ chối đồng hành, bước nhanh hơn và đi về phía trước. Mà tên Bạch Tiểu Mập là một người da mặt dày, mặc dù bị từ chối nhưng vẫn theo sau. Đại lão yên tâm, tôi theo sau. Sẽ an toàn hơn nếu có anh ở phía trước. Được rồi, cậu đi theo sau đi. Hai người cứ như vậy từng tầng đi lên. Trên đường đi gặp xác sống đều bị Long Ngạo Thiên dễ dàng giết chết. Tiểu Mập mạp ở một bên nhìn chằm chằm bằng mắt chó, cứ kêu ngầu. Khoảng 5 phút sau,
Hai người đi lên tầng 8, Bạch Tiểu Mập khẩn cầu nói, đại lão, anh có thể tiện tôi một chuyến nữa không? Phòng ngủ của tôi ở tầng 9. Làm ơn đi, trên đường đi cậu không dám giết xác sống. Nếu cậu phụ thuộc vào người khác, sẽ sống không lâu trong trò chơi này. Chàng trai à, cậu phải cứng rắn lên. Long Ngạo Thiên nói xong liền trực tiếp đi rồi, để lại Bạch Tiểu Mập cô đơn bất lực nhìn chằm chằm vào anh ta. Sau đó, cậu ta thầm thề với quyết tâm của mình rằng, được rồi, tôi sẽ trở nên mạnh mẽ hơn, cố gắng không để đại lão cảm thấy vô dụng. Lúc này ở hành lang tầng 8, có một xác sống đang điên cuồng tấn công cửa phòng 838. Tiếng đập cửa gỗ vang lên. Tào Thanh Thanh trong phòng sợ hãi kêu lung tung, vội vàng gửi tin nhắn cho Long Ngạo Thiên để được giúp đỡ. Anh Ngạo Thiên mau trở về. Xác sống đang tấn công cửa nhà tôi. Đừng sợ, tôi đã lên đến tầng 8 rồi. Cũng coi là Tào Thanh Thanh may mắn. Vừa vặn Long Ngạo Thiên vừa trở về, chỉ thấy anh ta tăng tốc chạy qua, bay người lên chính là kỹ năng trọng cước. Cổ của thây ma đã bị đá gãy, thân thể rơi xuống rồi rơi vào tình trạng ngất xỉu. Sau khi Long Ngạo Thiên đáp xuống, xông lên và tiếp tục tấn công vào đầu của thây ma. Một vài cú đánh đã làm nổ tung đầu thây ma, chỉ thấy trên người thây ma lóe lên ánh sáng, bùng nổ ra một vật phẩm. Long Ngạo Thiên cầm lên xem, hóa ra là một chai nước hương thảo nhỏ, hiệu quả là loại bỏ mùi sau khi phun lên người, làm cho zombie khó phát ha, kéo dài 5 phút. Thứ này tốt đấy. Long Ngạo Thiên sắp cất nước hoa đi rồi. Lúc này cửa bên cạnh mở ra, Tào Thanh Thanh chui đầu ra ngoài. Anh trai Ngạo Thiên, tôi đợi anh rất khổ đấy. Cuối cùng anh cũng quay lại. Mặc dù không an toàn, cho tôi trốn trong phòng anh đi. Làm ơn đi. Tào Thanh Thanh làm bộ dạng đáng thương. Hai, đôi mắt to ngấn nước sắp rơi nước mắt rồi, nhưng Long Ngạo Thiên tạm thời không muốn để đối phương vào ký túc xá của anh ta, để tránh bị đối phương phát khả năng nghe được cuộc trò chuyện của quản trị VA. Cô ở đây yên tâm sống nhé. Nếu có thêm thây ma đến gõ cửa, tôi chắc chắn sẽ đến giúp cô giải quyết. Tôi không dám đảm bảo, ít nhất tôi có thể giúp cô sống đến khi kết thúc trò chơi. Tào Thanh Thanh thấy yêu cầu vào phòng 815 lại bị từ chối, điều này làm cho cô ấy tức giận cứ dậm chân. Mà Long Ngạo Thiên trở lại trước cửa ký túc xá của mình, khi chuẩn bị vào, bỗng nhiên nghĩ đến một điều, anh ta chưa từng dùng tấm tủ bí ẩn đó. Huyết luyện phù, hiệu quả cụ thể của nó là gì? Sao không thử ngay bây giờ? Nói làm là làm, anh ta cắn đứt ngón tay, máu đỏ tươi chảy ra ngay lập tức. Rồi anh ta bắt đầu tập trung trên cửa phòng ngủ của mình. Trong đầu anh ta, hình vẽ của phù chú rất rõ ràng, ý nghĩ vừa hiện ra ngón tay liền vẽ theo. Thế nhưng vào thời điểm quan trọng này, cuối hành lang lại lắc lư đi tới một con xác sống. Nó đang cố gắng ngửi mùi trong không khí, như thể đang tìm kiếm thứ gì đó ngon lành. Đúng là biết chọn thời điểm, bùa mới vẽ được một nửa. Xác sống nhanh chóng ngửi thấy mùi máu trong không khí. Nó hưng phấn bước tới bên này. Ngay khi cách Long Ngạo Thiên không xa, bùa chú cuối cùng cũng thành. Long Ngạo Thiên nhanh chóng né vào ký túc xá, mà con thây ma kia lại nhào vào không khí. Lúc này bùa chú trên cửa đột nhiên phát ra ánh sáng rực rỡ. Sau khi thây ma phát ra một tiếng hú đau đớn, nhếch nhác rời khỏi. Bộ bùa trừ tà này thật sự có tác dụng. Long Ngạo Thiên dựa vào tường, trong phòng thở phào nhẹ nhõm, rồi cả người ngồi sụp xuống. Những thử thách vừa trải qua khiến anh ta kiệt sức về thể chất và tinh thần, cần nghỉ ngơi thật tốt. Tào Thanh Thanh nhìn thấy cảnh vừa rồi ở bên cạnh, gửi tin nhắn đế, anh trai Ngạo Thi, anh vừa vẽ cái gì trên cửa vậy? Anh có thể vẽ cho tôi một cái được không? Long Ngạo Thiên đã vào trạng thái nửa ngủ nửa tỉnh nửa mê, không để ý đến đối phương. Trong khi đó, trong nhóm người chơi, đột nhiên có một người chơi gửi yêu cầu giúp đỡ. Tôi ở phòng 350. Xác sống sắp phá cửa nhà tôi rồi. Bất kể là ai, hãy đến cứu tôi với, làm ơn. Cửa sắp vỡ rồi. Sau một tiếng hét, avatar của người chơi bị đen. Mọi người đều biết điều này có nghĩa là gì, không phải nói trốn trong phòng là an toàn sao? Lúc này tên anh Phi kia đột nhiên lên tiếng, khiến mọi người dập tắt hy vọng. Cho các người biết một tin xấu. Đêm nay thây ma trở nên mạnh hơn rồi. Không muốn chết có thể nói chuyện riêng, tham gia nhóm của tôi. Người đẹp được ưu tiên. Lúc này bên ngoài trời vẫn còn tối. Trong hành lang vẫn còn xác sống hoạt động. Bên này Long Ngạo Thiên còn đang ngủ, thì bị tiếng bên quản lý bên tai đánh thức. Họ đang nghiên cứu chi tiết cụ thể về việc thả xác sống. Tôi đề nghị chia zombie thành 3 nhóm. Mỗi lô đều có một thây ma đột biến dẫn đầu. Tôi đồng ý, tầng 8 nhất định phải đặt một lô. Vì Long Ngạo Thiên ở tầng 8, cho anh ta chút độ khó. Bên của anh Phi cũng đến một lô đi. Lô cuối cùng được đặt ở khoang trên cùng. Nghe cuộc trò chuyện của quản trị VA, Long Ngạo Thiên thật muốn mắng người, chỉ vì anh ta có đẳng cấp cao nhất, phải tăng độ khó cho anh ta. Long Ngạo Thiên không thể đơn độc được nữa, vội vàng bắt đầu hành động. Anh ta đặt cơ tay người điên trên bàn làm việc, sửa chữa hỏng hóc do trận chiến trước đó, làm cho cơ tay này có thể sử dụng ổn hơn. Ngay lúc này, chiếc loa lớn khó chịu lại kêu lên, tôi đã làm một lô thây ma mới suốt đêm, xác sống ưu tú trong đó rất mạnh mẽ. Các người chơi hãy tận hưởng. Âm thanh loa vừa kết thúc, trên một trần nhà rơi xuống mấy con thây ma. Một trong những tay ma lại đeo mặt nạ khủng bố, tay cầm cái cưa máu. Chúng đều đang cố gắng đánh hơi bằng mũi, tìm kiếm mùi của con mồi. Người chơi gần nhất trốn trong phòng 807. Chính mắt nhìn thấy đội thây ma này, lòng can đảm sắp bị dọa chết rồi. Tôi thấy một đám thây ma. Chúng đang đến chỗ tôi. Đừng làm tôi sợ, anh ở tầng nào? Tôi ở tầng 8. Xác chết đã tìm thấy tôi rồi. Làm sao tôi có thể đánh bại trò chơi này? Không công bằng. Đây là những lời cuối cùng anh ta nói trong cuộc trò chuyện nhóm. Long Ngạo Thiên ở bên này đã sửa xong cơ tay người điên rồi. Sau đó anh ta lấy khiên gỗ ra để kiểm tra, nhìn vào bề mặt phẳng của khiên gỗ,
Đột nhiên có ý tưởng, nếu tôi có thể vẽ bùa huyết luyện lên đó, có thể có tác dụng kỳ diệu. Ngay lúc này, một tiếng kêu cứu vang lên bên cạnh, một con xác sống ưu tú lang thang đến trước cửa nhà Tào Thanh Thanh, nâng cái cưa máy khổng lồ lên và bắt đầu tấn công cửa nhà cô ta, tấn công dữ dội để độ bền của cửa phòng liên tục giảm xuống, ước tính không bao lâu nữa cửa sẽ bị phá. Tào Thanh Thanh trong nhà bị sợ hãi hét lên, đã bắt đầu nói không mạch lạc rồi, đừng đập cửa nhà tôi chưa muốn chết. Anh trai Ngạo Thi, mau đến cứu tôi. Đã nói là anh sẽ bảo vệ tôi mà. Lúc này Tào Thanh Thanh đã sợ đến mức khuôn mặt trắng bệch, bởi vì thây ma ngoài cửa sắp phá cửa. Vào thời điểm quan trọng này, Long Ngạo Thiên cuối cùng cũng xuất ha, lý do anh ta chậm trễ lâu như vậy, vừa rồi đang vẽ bùa chú cho tấm khiên, con xác sống cầm cưa máy hung dữ ngoài cửa, khi nhìn thấy bóng dáng của Long Ngạo Thi, chạy về phía anh ta ngay lập tức. Tào Thanh Thanh trong nhà lúc này cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm, con thây ma cầm cưa máy kia không dễ đối phó. Anh Ngạo Thiên, anh phải cố lên. Lúc này Ngạo Thiên trên hành lang đã đánh nhau với Sambi cầm cưa rồi, hai cái cưa điện chạm vào nhau, tia lửa bắn ra khắp nơi. Long Ngạo Thiên không nghĩ tới xác sống ưu tú mạnh như vậy, lực lượng mạnh mẽ dùng cưa điện trong tay nó làm rơi cưa trong tay anh ta. Lưỡi cưa của cưa điện Sambi nâng lên, chém vào người Long Ngạo Thiên như dao, chém mất 65 điểm máu của anh ta ngay lập tức. Phải biết Long Ngạo Thiên tổng cộng chỉ có 120 điểm sinh mạng, cuộc tấn công này đã lấy đi nửa mạng sống của anh ta. Tôi đã sơ ý rồi, không thể chỉ dựa vào vũ lực, phải dùng đầu óc. Ngược lại, xác sống đó không có não, chỉ biết dùng vũ lực tấn công. Long Ngạo Thiên nâng tấm khiên lên một chút. Khi cuộc tấn công của thây ma và lá chắn chạm nhau, lời nguyền được khắc trên đó đột ni phát ra một tia chớp chói mắt, lập tức liền đem Sambi cưa điện phía sau lui vài bước. Long Ngạo Thiên nắm lấy cơ hội này, dưới chân dùng một chiêu chân quét đường, khiến xác sống ngã xuống, sau đó nhặt cái cưa tay người điên của mình lên, cứ thế tấn công. Thằng kinh tổng, đi chết đi! Long Ngạo Thiên tiếp tục tấn công trong vài phút, mới giết chết con xác sống tinh anh này. Trên người nó xuất hiện hai tia sáng, bay lơ lửng trên cơ thể, một hộp thuốc và một vũ khí. Còn chưa kịp vui, bởi vì anh ta đã mất máu quá nhiều, trước mắt một mảnh mờ. Lúc này Tào Thanh Thanh vội vàng mở cửa, để Long Ngạo Thiên vào. Đến ký túc xá của cô ấy. Anh trai Ngạo Thiên, anh bị thương rồi. Làm sao được đây? Không sao đâu, tôi có thuốc chữa thương. Anh ta lấy hộp thuốc trong cuộc chiến vừa rồi, trong cái hộp nhỏ có 4 chai thuốc. 2 cuộn băng, không nói hai lời, sau khi rót một chai thuốc phục hồi, lượng máu bắt đầu từ từ phục hồi. Trận chiến này không ổn. Đối mặt với xác sống đột bia, tôi ít nhiều vẫn có chút khinh địch. Làm gì có, bây giờ đừng nói đến xác sống tinh anh. Cho dù là xác chết bình thường, cũng không mấy người chơi nào dám đối mặt một mình. Anh Ngạo Thiên là giỏi nhất. Lời của Tào Thanh Thanh khiến Long Ngạo Thiên có hơi ngại ngùng. Sau đó, anh ta lại lấy ra một món chiến lợi phẩm khác, cú đấm sắt, tấn công 20. Hiệu ứng, nhấn nút, lấy nắm đấm sắt ra và tấn công kẻ thù. Khoảng cách tấn công 2,2 mét, gây 85% sát thương vật lý và đẩy lùi kẻ thù. Vũ khí này có sức công kích mạnh hơn cả cưa tay người điên, cao hơn 4 điểm, ngoài ra còn có hiệu ứng đẩy lùi. Rồi anh ta lấy ra chai nước hương thảo. Tôi còn phải ra ngoài đánh thây ma, tặng cô một món quà nhỏ trước khi đi. Long Ngạo Thiên hướng vào Tào Thanh Thanh phun mấy lần. Hiệu quả của nước hoa là làm cho Sambi khó phát hiện, có thể giữ cô ấy an toàn trong tối nay. Sau đó Long Ngạo Thiên cũng phun lên người mình vài lần, sau đó kiên quyết ra khỏi cửa. Còn Tào Thanh Thanh thì ở lại trong ký túc xá, trong lòng thầm cầu nguyện cho Long Ngạo Thiên, hy vọng anh ta có thể bình an trở về. Lúc này trong hành lang tầng 8, hai con xác sống đang nằm trên xác chết của một người chơi. Thưởng thức bữa ăn, Long Ngạo Thiên cầm nắm đấm sắt lò xo lặng lẽ đến gần, nhắm vũ khí vào một trong số chúng và nhấn nút. Cả lượt đánh mạnh vào lưng thây ma, xác chết này bị đánh ngã ra ngoài, đập vào tường, mà toàn bộ nắm đấm bay ra ngoài tự động quay lại. Một thây ma khác hung ác xông về phía Long Ngạo Thiên. Long Ngạo Thiên trực tiếp chiếu sáng bằng đèn pi, sử dụng tia cực tím để đẩy tên này trở về, sau đó liên tiếp ấn nút nắm đấm sắt lò xo. Thứ này khá là vui đấy. Sau khi giải quyết hai thây ma, Long Ngạo Thiên lại lấy ra cái cưa máy, cảm giác vẫn là thứ này dùng sẽ thú vị hơn. Sau một cuộc chiến tranh ác liệt, xác chết tầng 8 đều bị anh ta một mình dọn dẹp sạch sẽ. Cấp bậc của anh ta được nâng lên cấp 6, các thuộc tính lại được cải thi. Lúc này trong nhóm người chơi, tất cả đều thấy Long Ngạo Thiên với cấp bậc tăng lên. Cậu ta lại nâng cấp rồi, tôi mới là cấp 2, cậu ta đã lên cấp 6 rồi, chắc là người ta ra ngoài săn thây ma rồi. Nếu anh ghen tị, anh cũng đi đi. Đại lão, nếu anh muốn giết thây ma, đến tầng 11 bên này nhanh đi, bên này nhiều quá. Có một thây ma quấn đầy băng trên người đặc biệt đáng sợ. Nhìn thấy tin nhắn được gửi trong nhóm người chơi, Long Ngạo Thiên có chút động lòng. Giết thây ma đột biến có phần thưởng hậu hĩnh, 100% sẽ bùng nổ ra đồ tốt, chỉ cần cẩn thận một chút vẫn có thể lấy được. Có vẻ như có một xác sống ưu tú trên tầng 11, cần phải mạo hiểm một lần. Triển thôi. Trong tập trước, Long Ngạo Thiên trong nhóm người chơi phát hiện tin tức của xác sống tinh anh. Ở tầng 11, anh ta không nói hai lời liền chạy đến tầng 11. Rốt cuộc, rủi ro càng lớn, lợi ích càng lớn. Trên đường gặp phải một con zombie, thì sử dụng kỹ năng tấn công 3 lần liên tiếp. Trèo lên tầng 11, đột nhiên nghe thấy tiếng hét của con người từ xa. Long Ngạo Thiên tò mò nhì, cái nhìn đó làm anh ta sợ hãi. Thì ra là một xác sống toàn thân đầy băng bó, đang nằm trên một người chơi, cắn bằng miệng lớ. Tiếng nhai, nuốt kia khiến người ta sợ hãi. Xác sống ăn một nửa dường như phát hiện gì đó, nhìn lên Long Ngạo Thiên, lại là một trận chiến. Anh ta hít một hơi thật sâu chuẩn bị chiến đấu. May mắn thay, không có ai khác bên cạnh zombie tinh anh. Là tình huống đối đầu 1 đến 1 yêu thích của Long Ngạo Thiên. Chỉ thấy Long Ngạo Thiên bước nhanh lên phía trước, cái cưa trên tay phải đã sẵn sàng. Zombie tinh anh cúi người, chuẩn bị cho hành động như vận động viên chạy.
Sau một thời gian ngắn, thân thể như thanh kiếm sắc bén bắn ra ngoài, trong lúc chớp mắt liền hướng đến Long Ngạo Thiên. Nhanh quá! Long Ngạo Thiên vội vàng giơ khiên lên chặn, sắc sống tinh anh va chạm với bùa huyết luyện. Lực tác động mạnh mẽ đẩy lùi Long Ngạo Thiên ra ngoài. Cách đó vài mét, cú đánh này trực tiếp đánh rớt 10 điểm của bùa trừ tà. Chết tiệt, một cú nữa sẽ làm vỡ tầm chắn mất. Long Ngạo Thiên sau khi ổn định thân hình lập tức phát động phản công, một cuộc chạy nước rút đến trước sắc sống và tấn công 3 lần liên tiếp. May mà 3 cú này đều đánh trúng, nhưng sắc sống tinh anh không chết. Hắn giơ tay hướng Long Ngạo Thiên liền đấm một phát. Không kịp bảo vệ vị trí quan trọng, Long Ngạo Thiên cảm thấy xương của mình có thể đều bị gãy hết rồi. Anh ta cắn chặt răng đá một cú đá, nhưng cú đá này giống như đá vào tấm sắt, không thể đá nó ngã xuống được. Con sắc sống tinh anh này căn bản không thể phá vỡ phòng thủ. Đúng rồi, tôi còn có đèn pin. Không đợi anh ta suy nghĩ, sắc sống ưu tú lại giơ nắm đấm tiến đến. Long Ngạo Thiên vội vàng tránh đòn tấn công của đối phương, đồng thời lấy đèn pin ra và chiếu vào mặt đối phương. Tia cực tím làm gián đoạn cuộc tấn công của thây ma. Nó giống như một cậu con dâu nhút nhát dùng tay che mặt. Long Ngạo Thiên nắm lấy cơ hội vung lên nắm đấm sắt, đập vào xác sống như thể không cần tiền. Khoảng 5 phút, cuối cùng đã đánh chết zombie tinh anh. Xác sống ưu tú quá nhiều thịt, phải đánh lâu như vậy. Lúc này, anh ta phát hiện dưới thân thây ma hiện ra một vật phẩm. Anh ta vội vàng cầm lên xem. Chúc mừng người chơi, nhận bản đồ đầy đủ của địa điểm trò chơi đêm kinh hồn. Bản thân người chơi có chức năng bản đồ. Bản đồ này trực tiếp đem những nơi mà Long Ngạo Thiên chưa từng đến hiện lên hết. Mỗi người chơi sống ở ký túc xá nào, tất cả đều rõ ràng. Ở dưới cùng của bản đồ là tầng âm 3. Ở đó có một phong lớn đánh dấu khu vực nguy hiểm. Có vẻ như bác sĩ cuối cùng đang ở đây. Tối nay đã thả ra 3 xác sống ưu tú. Tôi đã giết 2 con, cái con còn lại sẽ bị ai giết? Ngay lúc này, một hình ảnh được gửi trong nhóm người chơi. Anh Phi đó đã gửi mấy bức ảnh, là ảnh chụp mấy người bọn họ giết chết zombie tinh anh. Bên cạnh còn có xác người khác. Thấy chưa? Đây là sức mạnh. Nếu muốn sống thì hãy đến với ông đây đi. Anh Phi với dáng vẻ kiêu ngạo, chắc là sẽ không ít người nương tựa hắn, bởi vì hắn đã cho các người chơi một hy vọng. Nhưng hãy nhìn vào xác người xung quanh họ, hầu hết là lấy người chơi để làm lá chắn mà thôi. Rồi trời bắt đầu sáng. Từ 100 người đầu tiên, đến nay chỉ còn lại 56 người. Hơn chục người chết đêm qua. Long Ngạo Thiên không có thời gian để thương tiếc cái chết của người lạ. Hôm nay anh ta có một mục tiêu phải hoàn thành, đó là căn phòng bí mật ở tầng 13. Anh ta gửi tin nhắn cho Tào Thanh Thanh để đối phương tiếp tục giúp mình trong nhà, rồi lên lầu. Trước đây nhóm quản lý đã đề cập phòng chứa bí mật ở phía sau tủ quần áo. Anh ta vừa mở khóa bản đồ đầy đủ, vị trí của căn phòng bí mật được đánh dấu trên bản đồ. Rất nhanh Long Ngạo Thiên liền đến trước mặt tủ quần áo lớn. Anh ta kiểm tra quanh tủ quần áo, nâng chân lên đá một chân vào tủ quần áo. Hiển thị sát thương là không, có nghĩa là tủ quần áo này là vật phẩm bất khả xâm phạm. Manh mối tủ quần áo này ở đâu? Làm thế nào để tôi vào được căn phòng bí mật? Ngay lúc này, một âm thanh hệ thống truyền đến. Phòng bí mật sẽ ra 3 câu hỏi. Trả lời đúng 2 câu là có thể vào. Nếu trả lời sai 2 câu sẽ vĩnh viễn không thể vào được. Có nên trả lời hay không? Còn muốn làm trò chơi giải mã sao? Tôi chấp nhận câu trả lời. Câu thứ nhất, năm dịch khôn bằng bao nhiêu năm? Cái quái gì đây? Năm dịch khôn bằng 2 năm rưỡi. Câu trả lời đúng. Câu 2, 4 sở thích của anh trai là gì? Hút thuốc và uống rượu, uốn tóc. Trả lời sai. Là hát, nhảy, rap và chơi bóng rổ. Xem ra mình không phải là mấy tên nhóc trai trai. Phải làm sao? Còn một câu hỏi sai nữa thì không vào được phòng bí mật. Tập trước nói, Long Ngạo Thiên cần trả lời đúng 2 câu mới có thể vào phòng bí mật. Lúc này anh ta còn có một lần trả lời cuối cùng. Câu hỏi tiếp theo trả lời sai thì không thể vào phòng bí mật được. Mày đặt câu hỏi gì vậy? Có thể làm gì đó bình thường không? Được, mời nghe câu hỏi. Sư phụ và 2 anh trai của Na Cha, tên của họ là gì? Câu này tôi biết. Sư phụ là chân nhân Thái Ất, anh trai là Kim Cha và Mộc Cha. Câu trả lời đúng. Được phép vào vùng đất bí mật, bắt đầu thời gian chờ đợi. Lúc này tủ quần áo từ từ di chuyển sang hai bên, tiết lộ cánh cửa bí mật phía sau. Long Ngạo Thiên không nói 2 lời liền đi vào. Diện tích trong phòng không lớn, trên một kệ là những hộp sữa và các loại thực phẩm khác. Ngoài ra còn có một số loại thuốc. Long Ngạo Thiên vui vẻ bỏ tất cả vào ba lô thứ nguyên. Lúc này một cái bàn đã thu hút sự chú ý của anh ta. Trên bàn có 2 cái chai có dây dẫn, một quyển sổ ghi chép. Long Ngạo Thiên cầm lấy cái chai trên bàn, xem, là bình xăng, hiệu ứng. Ném ra sau khi đánh lửa, tạo lửa trong một phạn 6, gây sát thương thuộc tính lửa. Thứ này chắc chắn có tác dụng tốt với thây ma. Hơn nữa vừa đốt lên là tạo thành một mảng lớn. Long Ngạo Thiên cất cả 2 bình xăng đi. Hiện tại anh ta không có diêm hay bật lửa, tạm thời không dùng được bình xăng. Sau đó anh ta cầm cuốn sổ trên bàn lên xem. Nội dung trên được viết bởi một chàng trai trẻ. Ngày 16 tháng 3, tôi theo cha tôi đến tòa nhà này. Ở đây tôi đã thấy sự điên rồ của ông ấy. Cha tôi làm thí nghiệm với người sống, truyền sức mạnh của hoa bỉ ngạn vào xác chết, có thể làm cho xác chết sống lại. Ông ấy nói đây là để cứu em gái tôi. Ngày 18 tháng 4, thi thể đã sống lại. Nhưng đó không phải là sự phục sinh thực sự. Thi thể mọc răng nanh, tính tấn công mạnh, mở miệng cắn chết một nhà nghiên cứu. Đây rõ ràng là thây ma. Ngày 30 tháng 4, cha tôi hoàn toàn phát điên. Ông ấy nói muốn biến tôi thành một thây ma. Như vậy có thể bất tử. Ngày mùng 7 tháng 5, thả chết chứ không biến thành thây ma. Và tôi sẽ không cho phép em gái tôi trở thành loại quái vật kinh tởm đó. Trở thành thây ma phải đảm bảo đầu còn nguyên vẹn. Nếu tôi tự bắn vào đầu mình, sẽ không biến thành cái thứ đó nữa. Không muốn chết trong căn phòng này, vẫn là đi lên phòng 1450 tầng 14 tự sát đi.
Long Ngạo Thiên xem xong nội dung nhật ký rồi, chỉ cảm thấy sốc. Một người cha điên nào đó trong phim, bằng cách nào đó biến xác chết thành thây ma. Hắn thậm chí điên cuồng đến nỗi ngay cả con trai của mình cũng không tha. Sau đó, người con trai này đã chọn cách tự sát. Nhật ký nói có súng trong phòng 1450 ở tầng 14. Tất cả những gì tôi có trước đây đều là vũ khí bình thường. Nếu tôi có thể có một khẩu súng trong kịch bản tân binh này, không phải có thể giết hết sao? Muốn giết chết Basi của trò chơi thì chỉ hy vọng vào khẩu súng này. Long Ngạo Thiên quyết tâm lấy được khẩu súng này. Anh ta tăng tốc tìm kiếm, rất cẩn thận tìm kiếm căn phòng này một lượt. Sau đó lại tìm thấy một công thức chế tạo bình xăng, sau này thì có thể tự làm bình xăng. Lên lầu lấy súng đi. Long Ngạo Thiên tràn đầy động lực, bỗng tin nhắn khẩn cấp của Tào Thanh Thanh gửi đến. Anh trai Ngạo Thi, quay lại đi. Có 3 người đang đập cửa nhà anh. Hả, đập cửa phòng tôi làm gì? Tôi nói thật đấy. Chắc là họ muốn đột nhập, lấy hàng tồn kho trong nhà anh. Ngay cả khi cửa của anh được nâng cấp cũng không đỡ được, bọn họ cứ đập xuống. Nhận được rồi, tôi sẽ quay lại ngay. Chuyện mà Long Ngạo Thiên lo lắng nhất vẫn đã xảy ra. Anh ta lo lắng khi ra ngoài sẽ có người đến trộm nhà, cho nên mới hợp tác với Tào Thanh Thanh trở thành camera chạy bằng cơm. Bất kể là ai đang đập cửa nhà tôi, phải giết chúng. Lúc này trước cửa phòng 815, 3 người chơi đang cùng nhau tấn công cửa phòng của Long Ngạo Thi. Cả 3 đều đỏ mắt, vội vàng phá cửa nhanh chóng, sau đó lấy đi mọi thứ bên trong. Dưới sự hợp tác của 3 người này, độ bền của cửa liên tục giảm. Phá cửa chỉ là vấn đề thời gian. Cố lên nào. Đây là phòng của Long Ngạo Thiên. Bên trong chắc chắn có rất nhiều thứ tốt. Giờ chúng ta sẽ giàu có đấy. 3 người rất phấn khích, cảm giác mình sắp cướp đi thứ thuộc về Long Ngạo Thiên. Hết rồi, độ bền của cửa chỉ còn 8 điểm. Sắp thành công rồi. Ngay lúc này, một giọng nói lạnh lẽo vang lên, con đường của các người đã hẹp rồi. Thấy cửa ký túc xá sắp được phá bỏ, đúng lúc này, giọng nói lạnh lùng của Long Ngạo Thiên truyền đến. 3 người nghe tiếng nhìn qua, gặp một người chơi được trang bị vũ khí mạnh mẽ, đi với vẻ mặt giết người, khiến 3 tên này sợ chết khiếp. Là Long Ngạo Thiên, cậu ta đã trở lại. Chúng ta không phải là đối thủ, chạy đi. 3 người sợ chết khiếp, chạy nhanh. Nhưng Long Ngạo Thiên nhanh hơn, một bước liền chạy tới bên cạnh 3 người, chiến đấu. Long Ngạo Thiên bây giờ là cấp 6, đối mặt với loại người chơi cấp 2 này, đơn giản như cắt dưa vào rau, không mấy giây liền xử lý cả 3 người, tiêu diệt 3 mục tiêu và nhận 30 điểm kinh nghiệm. Cần thêm 365 điểm kinh nghiệm cho cấp 7. Long Ngạo Thiên hiện tại đẳng cấp quá cao, người chơi cấp 2 như vậy phải giết rất nhiều người mới có thể thăng cấp. Sau đó anh ta chụp ảnh 3 thi thể, sau đó gửi ảnh trực tiếp đến nhóm người chơi. 3 người này dám đập cửa nhà tôi đã giết hết. Tính khí của tôi không tốt lắm. Hy vọng coi đó là một lời cảnh báo. Ký túc xá là nơi trú ẩn duy nhất cho người chơi, dám đập vỡ cửa của một người chơi, đây là vụ giết người trả thù trần trụi. Thật ra cũng không sai, vậy nên nhóm người chơi không tạo ra nhiều sóng gió, sửa cửa đơn giản vậy. Long Ngạo Thiên trở về phòng ngủ riêng của mình, bắt đầu sửa chữa cánh cửa bị hư hỏng. Thanh tiến độ sửa chữa chậm và dài. Lúc này trong nhóm người chơi, một người chơi tên là Đậu Đậu đề cập đến nội dung khiến Long Ngạo Thiên quan tâm. Có ai muốn giao dịch với tôi bằng vũ khí không? Tôi có thể đổi những gì tôi có, không thể lấy những thứ như gỗ để chơi tôi. Sau đó Đậu Đậu gửi một bức ảnh, bên trong lộn xộn có mấy thứ, bao gồm một pin và một hộp diêm. Long Ngạo Thiên nhìn thấy ảnh lập tức động lòng. Pin và diêm đều là thứ anh ta cần. Pin có thể bổ sung điện của đèn pin tia cực tím, diêm dùng để đốt cháy bình xăng. Tôi cần pin và diêm. Dùng vũ khí cấp 2 đổi cho anh là một cây gậy chống nổ, rất tốt đấy. Không ngờ có thể thu hút sự chú ý của anh. Trình độ của anh quá cao, tôi không yên tâm lắm khi giao dịch với anh. Nếu tôi muốn cướp, trực tiếp giết đến nhà anh là được rồi, anh yên tâm. Đừng nói đến vũ khí cấp 2, tôi có thể mua cả hai. Giết 3 người chơi trước đó là vì họ đập cửa nhà tôi có nguyên tắc của riêng mình, sẽ không nhắm vào người vô tội. Lời của Long Ngạo Thiên cuối cùng cũng xua tan được sự cảnh giác của đối phương. Hai bên đã thỏa thuận giao dịch trên tầng 11 của ký túc xá trong 10 phút nữa. Cửa bên này của anh ta cũng sửa xong rồi, sau đó đi đến phòng 838 bên cạnh. Lần này nhờ thông báo kịp thời của Tào Thanh Thanh, coi như là có công. Long Ngạo Thiên thưởng phạt rõ ràng cho Tào Thanh Thanh, vật liệu có thể dùng để nâng lên cửa cấp 3. Sau đó anh ta liền đi đến nơi hẹn với Đậu Đậu. Long Ngạo Thiên rất nhanh đã đến tầng 10. Lúc này anh ta đột nhiên dừng lại, bởi vì cầu thang đang chảy máu xuống. Long Ngạo Thiên giơ khiên lên, chậm lại đi lên. Đến tầng 11 thì thấy một cái xác nằm trên mặt đất. Trên người còn có xương đùi chảy máu, và kẻ giết người đang đứng bên cạnh thi thể là một người đàn ông cường tráng. Trên tay cầm một con dao sắc dính máu, ánh mắt hai bên va chạm với nhau. Bầu không khí lập tức trở nên căng thẳng. Long Ngạo Thiên nhìn vào danh sách bạn bè, trong đó ảnh của Đậu Đậu bị đen. Điều này chứng minh thi thể nằm trên mặt đất chính là Đậu Đậu. Long Ngạo Thiên nhìn hung thủ xuất hiện, suy đoán anh là Tử Dĩnh. Ánh mắt đối phương u ám, hơi gật đầu, thừa nhận tên này là Tử Dĩnh, là người chơi xếp thứ 3, chỉ sau anh Phi và Long Ngạo Thiên. Anh nâng cấp nhanh như vậy, giá trị kinh nghiệm từ đâu ra? Tất nhiên là giết người. Lời nói của đối phương, Long Ngạo Thiên đã sớm dự đoán được. Tên Tử Dĩnh này, đó là kiểu người chơi sát thủ điển hình, chủ yếu là săn người chơi khác. Nhưng đối phương mạnh hơn nữa cũng không phải là đối thủ của Long Ngạo Thiên. Tôi đã hẹn với thằng nhóc này là sẽ giao dịch ở đây, đổi đồ lấy diêm và pin trên tay anh ta. Bây giờ người ta bị anh giết rồi, anh nói phải làm gì đây? Tôi vừa từ trên người anh ta tìm thấy hai thứ mà anh nói.
Từ Dĩnh lấy ra diêm và pin từ chính mình, ném sang chỗ tôi. Long Ngạo Thiên nhận được rồi bỏ vào ba lô thứ nguyên. Bên kia chủ động giao hai thứ này, khiến Long Ngạo Thiên thay đổi quan điểm. Còn về việc giết người cướp của này, chỉ cần đừng gây rắc rối cho Long Ngạo Thiên, anh ta sẽ không quan tâm. Anh hành động khá có lý đó. Đồ đưa anh rồi. Tôi đi được chưa? Được rồi, anh đi đi. Long Ngạo Thiên có được thứ mình muốn. Tâm trạng tốt, Từ Dĩnh từ từ lùi lại, sau đó quay lại và chạy đi. Long Ngạo Thiên trong lòng còn nhớ tới cây súng kia, không muốn lãng phí thời gian ở đây. Vội vã lên lầu đến tầng 13, còn muốn đi le, kết quả là bị một cánh cửa sắt nặng nề chặn lại, không qua được. Long Ngạo Thiên đang lo lắng làm sao vào được tầng 14 rồi, kết quả nghe được trong nhóm quản lý nói, tầng 14 phải đợi ngày thứ tư mới mở được. Lần này là một chuyến đi phí công rồi, xem ra chỉ có thể đợi đến ngày mai mới đến. Trò chơi đêm kinh hồn tổng cộng chỉ có 4 ngày, lấy được súng mới có thể quyết chiến với bác sĩ đó. Còn một thời gian nữa là trời tối, dùng thời gian này để nâng cấp ký túc xá. Anh ta đã có công thức chế tạo cho ký túc xá cấp 2, trước đây vẫn chưa kịp thăng cấp, vật liệu chính để nâng cấp ký túc xá là đá. Cách lấy được là trực tiếp đập tường. Long Ngạo Thiên dùng mặt sau của diều cứu hỏa đập vào một bức tường, bụp bụp, nhận được 5 đơn vị đá sau khi đập vỡ tường. Ngay lập tức trở về ký túc xá để bắt đầu nâng cấp. Vật liệu cần thiết để nâng cấp ký túc xá: đá cần 5, gỗ cần 5, kim loại cần 2, đáp ứng điều kiện nâng cấp, có nâng cấp hay không? Xác định nâng cấp, một thành tiến trình xuất ha, đi chậm. Long Ngạo Thiên hóa thân thành anh trai làm gỗ, cầm diều cứu hỏa gõ khắp nơi. Khói và bụi bay xung quanh, cả ký túc xá rung chuyển. Nâng cấp ký túc xá thành công. Cấp 2, diện tích 18 m², độ bền cửa 65, độ bền tường 150. Sau khi nâng cấp, toàn bộ không gian ký túc xá lớn hơn nhiều, sau này có thể lưu trữ nhiều thứ hơn. Các bức tường cũng trở nên dày hơn. Long Ngạo Thiên mở cửa nhìn ra ngoài, và anh ta nhận ra từ hành lang không có gì thay đổi cả. Khoảng cách của mỗi cánh cửa vẫn còn nguyên vẹn, tốt quá. Không gian bên ngoài không thay đổi, chỉ là bên trong ký túc xá tiến hành mở rộng không gian. Ngay lúc này, tiếng loa khó chịu trong hành lang lại vang lên, nghĩa là đêm thứ 3 của trò chơi sắp đến rồi. Chúc mừng mọi người đã vào một đêm mới. Xác sống là sản phẩm thí nghiệm, các người cũng là sản phẩm thí nghiệm. Cố gắng sống sót đi, người cuối cùng có thể đến trước mặt tôi sẽ khiến người đó bất tử. Đêm này vẫn vậy. Đó chính là chủ động tấn công, giết thây ma ban đêm tặng thưởng cao hơn, đáng để mạo hiểm. Long Ngạo Thiên cứ như vậy đứng ở ngoài ký túc xá chờ đợi, kết quả chờ bên trái chờ bên phải cũng không có thây ma xuất hiện. Chuyện gì vậy? Xác chết của tôi đâu? Đám quản lý xấu xa sẽ tốt bụng như vậy, không thả xác sống sao? Long Ngạo Thiên có chút nghi hoặc không hiểu, định xuống lầu xem tình hình. Trên đường đi xuống, liên tục gặp phải mấy người chơi cầm vũ khí. Long Ngạo Thiên không để ý đến bọn họ, chỉ muốn tìm thây ma để giết chết. Kết quả lang thang nửa ngày một cái thây ma đều không tìm thấy. Không phải chứ, xác sống bảo bối của tôi đâu rồi? Ngay khi Long Ngạo Thiên bối rối, có người trong nhóm người chơi đã lên tiếng, mọi người ơi, tôi là người chơi ở tầng 1, có tiếng động rất lớn ở tầng dưới. Cảm thấy không đúng. Sau đó lại có mấy người chơi đang thảo luận, tối nay rất yên tĩnh, không có thây ma nào đi ra đập cửa. Long Ngạo Thiên cũng phát hiện ra vấn đề, cho đến bây giờ vẫn chưa có thây ma nào xuất hiện. Vậy thì có lẽ trọng tâm tối nay là dưới lòng đất. Long Ngạo Thiên không nói hai lời chạy xuống lầu, khi đến tầng phụ 1 thì nghe thấy tiếng đập cửa. Long Ngạo Thiên bật đèn pi, đi về phía nguồn âm thanh. Ngay lúc này, bên tai anh ta truyền đến giọng nói của người quản lý nói chuyện, khoảng thời gian thây ma phá cửa còn bao lâu nữa? Còn 2 phút rưỡi nữa. Nếu Long Ngạo Thiên đi xuống một mình, khả năng sẽ chết trong đó. Bài kiểm tra tối nay yêu cầu ít nhất 3 người chơi hợp tác. Cho dù Long Ngạo Thiên rất mạnh, một người cũng không được. Đẩy thùng hàng trước cửa chặn 2 cửa, có thể giảm số lượng tổn thất. Nếu tất cả các cửa mở cùng nhau, cho dù là Long Ngạo Thiên cũng phải chết. Trong khi quản trị viên nói cha, Long Ngạo Thiên đã đến chỗ nguồn âm thanh, hóa ra đây là khu vực mới vừa mở khóa. Tổng cộng có 3 cánh cửa sắt, có 2 thùng hàng cỡ lớn ở cửa. Ở đây có thây ma ở bên trong điên cuồng đập cửa. 3 cánh cửa tương ứng với 3 nhóm thây ma, phía trên cửa sắt cho thấy độ bền còn lại sắp bị phá vỡ. Đến lúc đó sẽ có 3 nhóm thây ma cùng nhau xông ra ngoài. Long Ngạo Thiên đi đến một cái kệ bên cạnh, giơ tay để đẩy nó. Lúc này một hộp hệ thống bật ra. Đây là hoàn cảnh dùng đạo cụ tương tác, cần ít nhất 3 người chơi để đẩy. Mà đây là ép người chơi thành lập đội. Ai đó đến tầng âm 1 giúp tôi. Một đám thây ma sắp phá cửa. Phải có người giúp tôi di chuyển cái hộp sắt, chặn cửa lại. Ít nhất phải có 3-4 người. Long Ngạo Thiên phát biểu trong cuộc trò chuyện nhóm công khai, đồng thời đính kèm hình ảnh làm bằng chứng. Thời gian gấp, giữa sự sống và cái chết, nếu không có người chơi giúp đỡ, anh ta chỉ có thể chạy thôi, nhanh lên, đặc biệt là người chơi ở tầng 1 và tầng 2. Các người là người gần nhất, nếu không đến giúp tôi, chờ thây ma xông ra. Người chết trước là các người. Nhìn thấy thây ma phía sau cửa sắt đập vỡ cửa sắt để xông ra ngoài, vào thời điểm quan trọng này, trong nhóm lại có người phản đối. Các anh em, đừng nghe cậu ta, xuống không phải là chịu chết sao? Long Ngạo Thiên có cấp cực cao, cứ để anh ta trông ở đó đi. Nghe vậy, Long Ngạo Thiên lập tức cảm thấy huyết áp tăng lên, mở mic trực tiếp nói, không biết nói chuyện thì im đi. Số lượng thây ma tối nay rất nhiều, nếu tất cả đều phá cửa ra, mọi người chơi trên lầu đều gặp nguy hiểm. Tôi chỉ đợi các người tối đa 2 phút. Nếu không có ai giúp đỡ, tôi sẽ lên lầu. Đến lúc đó xem ai xui xẻo. Long Ngạo Thiên gửi xong tin nhắn, không còn để ý đến người chơi trong nhóm. Nếu cứ không có người tới, vậy Long Ngạo Thiên chỉ có thể chạy trốn thôi. Anh ta mới không muốn một mình ở đây chống cự. Thủy triều xác sống. Lúc này, tiếng bước chân dồn dập trên đường đi.
Long Ngạo Thiên nhìn lên, đến là một chàng trai đẹp trai với khuôn mặt đầy nắng, hình như còn là một vận động viên. Đại lão Ngạo Thi, để tôi giúp. Anh đến đúng lúc, nhiệm vụ này cần 3 người. Một người nữa là xong việc. Vậy chúng ta chờ thêm một người nữa. Hai người cứ như vậy chờ đợi, âm thanh của những thây ma đằng sau cánh cửa, nó giống như một cái bùa đòi mạng. Nhìn thấy độ bền của cửa sắt ngày càng ít đi, chàng trai thể thao hơi hoảng sợ. Có chuyện gì vậy, sao còn không có người giúp đỡ? Chờ đã, nếu không có ai để, tôi sẽ đưa anh lên cùng. Bỏ ở đây không quan tâm. Long Ngạo Thiên vừa nói xong, một người chơi vội chạy về phía bên này. Người đấy là người đàn ông cực kỳ nguy hiểm. Xếp hạng thứ 3, Tử Dĩnh. Long Ngạo Thiên cầm chặt vũ khí trong tay, tăng cảnh giác. Dù sao người tới thực lực rất mạnh. Tôi ở đây để giúp đỡ. Tối nay mọi người chỉ giết thây ma, không đấu đá nội bộ. Sao? Anh thông minh mà. Nếu đấu đá nội bộ ở đây sẽ chẳng khác tự sát. Lại đây giúp đi. Long Ngạo Thiên bây giờ cũng không thể chọn lựa được nữa. Có người giúp thì phải dùng. 3 người bắt đầu cùng nhau đẩy kệ hàng. Kệ bắt đầu di tra. Nhưng tốc độ di chuyển này quá chậm. Thời gian có thể không kịp. Tôi cũng sẽ giúp. Lần này thanh âm vang lên là một người chơi khác chạy đến. Thân hình trắng trắng béo béo là Bạch Tiểu Mập. Cậu ta có thể đến đây làm cho Long Ngạo Thiên rất bất ngờ. Chỉ là bây giờ không kịp học kỹ. Nhanh đến giúp đẩy kệ hàng đi. Được rồi, tôi đến đây. Bạch Tiểu Mập chạy đến trước để giúp đỡ. Sau khi có thêm một người, tốc độ di chuyển kệ tăng nhanh đáng kể, nhanh chóng chặn cửa sắt lại. Sau đó Long Ngạo Thiên mang theo mấy đồng bọn tạm thời, cùng nhau đẩy kệ thứ 2. Độ bền của cánh cửa sắt này đã chạm đáy. Cuộc tấn công của thây ma sau cánh cửa dường như còn điên cuồng hơn vừa rồi. Cũng may phút cuối cùng đã chặn được cửa. Như vậy chỉ còn lại một cánh cửa. Mọi con mắt đều hướng về cánh cửa đó. Họ biết chuyện gì sắp xảy ra. Cửa bị vỡ. Một đám thây ma hung hăng đi ra từ trong cửa. Sau khi nhìn thấy mấy người sống ngoài cửa, vội vã lao đế. Mọi người dựa vào bản lĩnh của mình để giết thây ma kiếm kinh nghiệm. Sau khi Long Ngạo Thiên nói một câu, nhặt cái cưa máy và xông lên. Sau một tiếng cưa máy, nhóm thây ma đầu tiên ra. Cứ như vậy, toàn bộ đã bị tiêu diệt, khiến cho 3 người kia đều ngơ ngác, luôn cho rằng Long Ngạo Thiên cũng chỉ bình thường, không ngờ lại mạnh như vậy. Không hổ thẹn là đại lão Ngạo Thiên, giết xác sống cũng đơn giản như ăn cơm. Đúng vậy, cảm giác không cần chúng ta giúp đỡ, đại lão Ngạo Thiên tự mình có thể giải quyết tất cả thây ma. Được rồi, đừng tâng bốc nữa, lô thứ 2 cũng sẽ ra, các người cũng nhanh tay giết mấy con thây ma đi, nâng cấp bản thơ. Chờ Long Ngạo Thiên nói xong, lại có một lượng lớn thây ma từ trong cửa xông ra. Tử Dĩnh có mặt phản ứng nhanh nhất, dùng vũ khí tấn công một con thây ma. Rõ ràng là hắn đã dùng một kỹ năng nào đó. Ánh sáng của con dao xuất hiện hình nửa trăng, không mấy giây liền chém chết một cái đầu của thây ma. Gã này thực lực không yếu, tôi phải cẩn thận. Sau đó, chàng trai thể thao và Bạch Tiểu Mập cũng tham gia trận chiến. Trò chơi tiến triển đến bây giờ, người chơi đều hiểu một điều, trốn tránh là không được. Muốn sống thì phải liều mạng trước đã. Đúng lúc này lại có thêm nhiều thây ma xông vào. Số lượng tăng lên 20 con. Long Ngạo Thiên thấy số lượng thây ma quá nhiều, quyết đoán lấy ra bình xăng và diêm. Tiếp theo là đốt cháy chai gây cháy. Các người nhiều một chút, tôi muốn nướng thây ma. Long Ngạo Thiên dùng sức ném chai lửa vào trong đám xác sống. Bộp một tiếng, bình xăng vỡ, ngọn lửa đốt cháy đám thây ma xung quanh. Những thây ma này đều biến thành xác lửa. Thây ma đang chảy đấu tranh đầy đau đớn, cho đến khi máu hết sạch, tất cả rơi xuống đất. Đại lão chính là đại lão. Ngọn lửa này dùng đỉnh ghê. Long Ngạo Thiên chỉ dùng một bình xăng, giải quyết được một đám xác chết. Mấy con cá còn lại lọt lưới, cũng bị vài người Tử Dĩnh dễ dàng giải quyết. Ngay cả Bạch Tiểu Mập cũng giết được một con. Cứ như thế, trận chiến của cánh cổng sắt đầu tiên đã kết thúc. Nhưng nguy hiểm vẫn chưa được dỡ bỏ. Xác sống sau 2 cánh cửa sắt khác vẫn còn điên cuồng đập vào cửa sắt. Ước tính sẽ mất một lúc lâu nữa thì kệ hàng sẽ bị đẩy ra. Nếu 2 cửa sắt cùng lúc xuất hiện thây ma, chúng ta có thể không chịu được. Mọi người nghỉ ngơi đi, chờ đều khôi phục thể lực rồi, chúng ta thả thêm một ít thây ma ra, từng lô một tiêu diệt. Được thôi đại lão, tất cả đều do anh sắp xếp, không vấn đề gì. Lúc này Tử Dĩnh ở bên cạnh, trong mắt lóe lên một chút gian xảo không dễ phát hiện, nói với Long Ngạo Thiên, anh còn có bình dầu hỏa. Vừa rồi, nhờ có nó mới diệt được. Long Ngạo Thiên do dự một chút có muốn nói thật không, nhưng xem xét bây giờ mọi người cùng nhau hợp tác, trung thực không có hại gì, liền nói sự thật, chỉ còn lại cái cuối cùng. Đây là lá bài tẩy của chúng ta, tình hình không tốt thì dựa vào nó để cứu, trận tiếp theo bắt đầu thì vứt đi. Đừng ngần ngại, tạo uy với đám thây ma đó. Tử Dĩnh sau khi thấy còn một bình dầu hỏa, trên mặt lộ ra một nụ cười gian trá không dễ phát hiện. Long Ngạo Thiên ở bên này cũng nghi ngờ trong lòng, nhìn dáng vẻ của Tử Dĩnh, luôn cảm thấy anh ta không có ý tốt. Yên tâm, nếu số lượng thây ma quá nhiều, tôi chắc chắn sẽ ném nó trước. Mấy người ở nguyên chỗ nắm chặt thời gian nghỉ ngơi. Bạch Tiểu Mập lại không rảnh, cậu ta chạy đến chỗ xác chết, bắt đầu lật người của thây ma, mong đợi có thể tìm thấy bảo bối nào đó. Kết quả tìm rất lâu liền tìm được mấy loại thuốc nhỏ. Cái gì? Thây ma ở tầng phụ 1 cũng quá nghèo, thậm chí không có một vũ khí tử tế. Đúng là tìm kiếm vô ích rồi. Long Ngạo Thiên nghe được lời phàn nàn của Bạch Tiểu Mập, đột nhiên nhớ ra trong ba lô còn có bảo bối, anh ta nhanh chóng lấy ra một cây gậy đầu đính cấp 3. Đây là trước đó vũ khí siêu mạnh nổ ra từ xác sống ưu tú. Người anh em anh Hỏa, tôi có một vũ khí cấp 3. Anh cũng khá được, nên tặng cho anh. Thật ngại quá. Anh Hỏa mặc dù nói ngại, nhưng bàn tay như lò xo, nhanh chóng lấy nó. Dù sao vũ khí hạng 2 ban đầu của hắn so với cái này uy lực kém quá xa, mà Long Ngạo Thiên tặng vũ khí nó không chỉ là bề mặt. Anh ta lặng lẽ gửi tin nhắn cho anh Hỏa, Tử Dĩnh này có gì đó không ổn.
Anh giúp tôi nhìn chằm chằm, có gì thường nói cho tôi biết ngay. Yên tâm. Sau này mọi người đều là anh em, có chuyện tốt thì đừng quên tôi. Hai người nhanh chóng kết thúc cuộc trò chuyện riêng. Bạch Tiểu Mập nhìn anh Hòa lấy được vũ khí mới, trong lòng liền ngưỡng mộ. Sau đó cậu ta với da mặt dày đến gần. Đại lão Ngạo Thi, nếu anh có thêm vũ khí, cũng cho tôi một cái đi. Vũ khí cấp này của tôi căn bản chẳng ra gì. Có vũ khí tốt, tôi mới có thể theo anh đánh được thây ma thật chứ. Long Ngạo Thiên xem thái độ của cậu ta tích cực và bây giờ cần mọi người phải làm việc cùng nhau. Thế là rút ra một vũ khí. Tôi có một vũ khí cấp 3, cũng là trước đây đánh Sambi tinh anh bùng nổ ra. Tôi vốn muốn giữ nó cho riêng mình, thấy cậu tích cực như vậy, đưa cho cậu vậy. Bạch Tiểu Mập nghe vậy, bụp một tiếng, trực tiếp hướng Long Ngạo Thiên quỳ xuống, trông giống như gặp cha ruột vậy. Đại lão Ngạo Thi, anh là thần của tôi, sau này tôi sẽ hết lòng theo anh. Được rồi, dậy nghỉ ngơi đi, lát nữa còn đánh nhau nữa. Sau vài phút nghỉ ngơi, mọi người cuối cùng cũng bình phục. Tử Dĩnh dẫn đầu mở miệng. Tôi không thể đợi để dọn dẹp thêm một làn sóng thây ma nữa. Được thôi, triển đê. Anh Hòa và Bạch Tiểu Mập nghe thấy lời của Tử Dĩnh cũng thấy nóng máu, lập tức có tinh thần. Long Ngạo Thiên chọn một cánh cửa, mấy người cùng nhau đẩy kệ hàng, kề vào mặt đất cọ sát, phát ra âm thanh kèn két, như thể đang chơi khúc dạo đầu của trận CE. Long Ngạo Thiên vừa dùng sức vừa gọi. Tôi hết buông tay thì cùng nhau buông tay, đừng quên đốt bình xăng. Giọng điệu này của Tử Dĩnh hình như đang thúc giục Long Ngạo Thiên mau vứt thẻ cứu mạng đi. Long Ngạo Thiên cũng không đoán được trong lòng hắn đang có suy nghĩ gì, đành phải đáp cho qua một câu, yên tâm, tôi có tính toán. Lúc này kệ hàng bị đẩy sang phía đối diện, không có sự ngăn cản của nó. Thây ma phía sau cửa lần lượt từ trong cửa vọt ra, xem số lượng chắc chắn là trên 20. Long Ngạo Thiên nhìn thấy nhiều thây ma như vậy cùng nhau đi ra, cũng ngạc nhiên, số lượng quá nhiều, bây giờ phải dùng chai gây cháy. Long Ngạo Thiên có suy nghĩ còn muốn đề phòng Tử Dĩnh, nhưng trong tình huống này, anh ta không có lựa chọn nào khác, phải đốt cháy chai xăng quý giá, ném về phía đám xác sống. Cảnh từng xuất hiện trước đây lại diễn ra. Bình xăng nổ tung trong đám xác chết, ánh lửa lan ra khắp nơi, đốt cháy rất nhiều thây ma. Long Ngạo Thiên lại thể hiện thần uy rồi, dựa vào chai lửa hạ gục rất nhiều thây ma, nhưng bây giờ cái bình xăng còn lại cũng đã hết. Chỉ có 4 người chúng tôi muốn vượt qua làn sóng cuối cùng này. Đúng là hơi mệt đấy, không có vũ khí hạng nặng bình xăng, Long Ngạo Thiên bây giờ cũng không có cách nào tốt lắm. Thời khắc mấu chốt Bạch Tiểu Mập đứng ra nói, lão đại, anh là số 1 trong bảng xếp hạng. Hét một câu trong nhóm, mọi người chắc chắn sẽ đến giúp đỡ. Cậu vẫn nên quên đi, trước đây tôi đã hét rất lâu rồi, hóa ra chỉ có 3 người các người ở đây, nhưng chỉ còn lại lô xác sống cuối cùng, chắc là họ không còn sợ nữa. Nói đến đây, Long Ngạo Thiên lập tức chụp ảnh các thi thể trên mặt đất, gửi đến nhóm. Chúng tôi đã giải quyết rất nhiều xác sống, chỉ còn lại lô cuối cùng, chỉ cần đến giúp thôi, lợi ích không thiếu. Trước đây mọi người đều sợ nguy hiểm không dám đến, nhưng bây giờ nghe xong chỉ còn lại lô cuối cùng, thêm vào đó là Long Ngạo Thiên, đại lão cấp cao nhất xuất hà, có phản hồi ngay lập tức. Kinh vậy, đêm nay các người lại giết nhiều xác chết như vậy, xác sống đêm nay dễ đối phó như vậy sao? Thêm tôi đi, xuống ngay. Đại lão đừng hối chúng ta. Thật sự không phải chỉ nói ra, lần lượt có người đi cùng nhau. Cho số người đủ 10 người. Long Ngạo Thiên cảm thấy thời điểm phản kích đã đến, anh ta quyết đoán ra lệnh, đầu tiên để 3 người đẩy kệ ra. Kệ bị đẩy, khoảnh khắc mở ra, rất nhiều thây ma từ sau cánh cửa điên cùng xông ra. Cuối cùng mọi người thấy, lập tức xông lên, bắt đầu đánh nhau với xác sống. Mà Long Ngạo Thiên lại càng mạnh mẽ hơn, anh ta cầm cưa máy, tia lửa lóe lên, đi đến đâu thì thây ma cũng chết. Sau một trận chiến ác liệt, xác chết nằm phập phồng trên mặt đất. Nhưng trận chiến này cũng phải trả một cái giá rất đắt. Một bên là người chơi, tổng cộng có 2 người chết, mọi người vất vả rồi, nghỉ ngơi đi. Lúc này anh ta đã mệt mỏi rồi, trực tiếp đặt mông ngồi trên mặt đất nghỉ ngơi. Mọi người cũng thư giãn, bắt đầu trò chuyện thì thầm. Ngay lúc này, anh Hòa gửi một tin nhắn riêng cho Long Ngạo Thiên, cẩn thận phía sau anh. Long Ngạo Thiên phản ứng cực nhanh, sau khi nhìn thấy Tử Dĩnh, đột nhiên đứng dậy tiến vào trạng thái chiến đấu. Tử Dĩnh như một bóng ma, đứng phía sau Long Ngạo Thiên, hắn cầm một con dao nhọn, chỉ cách Long Ngạo Thiên 1 mét. Tử Dĩnh, anh đang làm gì? Nói Tử Dĩnh không có tâm tư xấu, quỷ cũng không tin, thấy chuyện của hắn bại lộ, không hoảng sợ, mà là nhàn nhạt nói, không có gì, xác chết đều giết hết rồi, chúng ta sẽ gặp lại sau. Nói xong hắn nhanh chóng lùi lại khoảng cách, sau đó vội vã đi từ một bên. Long Ngạo Thiên nhìn bóng lưng Tử Dĩnh rời đi, trong lòng thầm cảnh giác, gã này quả nhiên là một kẻ nguy hiểm, cẩn thận hơn mới được, sau này có cơ hội vẫn là diệt trừ hắn đi. Anh ta và Tử Dĩnh trên người đều có danh giết người, cho nên ai giết ai cũng không sai. Lúc này trên lầu truyền đến tiếng loa lớn. Chúc mừng các bạn đã kiên trì thêm 1 ngày nữa, hãy trân trọng thời gian còn lại. Thông qua các thí nghiệm, tối ưu hóa 1L, kỹ thuật của tôi có đường cong hoàn hảo, sẽ tạo ra những thây ma hoàn hảo nhất, đưa tình cảm chân thành của tôi trở lại, và tất cả các bạn sẽ là những người giỏi nhất tối nay. Trời sáng rồi, điều này cũng cho thấy đêm kinh hồn đã đến ngày cuối cùng. Các người chơi có mặt đã thảo luận và phân tích dữ dội. Loa lớn nói, dù sao đây cũng là chuyện liên quan đến tính mạng. Lúc này, Bạch Tiểu Mập dẫn đầu phát biểu, mọi người, bây giờ chúng ta có nhiều người, tôi đề nghị cùng nhau khám phá phía trước, xem tình hình phía trước là gì. Người đàn ông trong loa nói, buổi tối mới tạo ra thây ma, chúng ta sẽ đến đó trong ngày, có lẽ chúng ta sẽ giết hắn ta sớm hơn.
Đề nghị này đã nhận được phản hồi của mọi người, điển hình của việc nhiều người gan lớn. Thêm vào đó, bây giờ là ban ngày, lòng can đảm của mọi người càng lớn. Long Mạo Thiên cũng quyết định cùng nhau đi qua xem. Cứ như vậy do Long Mạo Thiên dẫn đầu, họ cùng nhau đi vào qua cánh cửa sắt ở giữa, đi đến cuối là một cánh cửa sắt đóng lại. Thỉnh thoảng có dòng điện nhấp nháy trên đó, cửa này mang theo điện, không thể chạm vào, vậy cũng phải thử trước xem. Long Mạo Thiên lấy một bộ phận kim loại ra khỏi ba lô, sau đó ném về phía cửa sắt. Các bộ phận đập vào cửa sắt, tạo ra dòng điện. Cái này của nhiên là điện. Xem ra chỉ có đến tối nay mới có thể nhìn thấy Baxi. Bây giờ không vào được thì không thấy được Baxi, đương nhiên không thể giải quyết trước đối phương. Mọi người cũng có chút thất vọng. Những cái xác trên mặt đất, trên người có lẽ còn có vật tư. Rất nhiều người lựa chọn ở lại tìm kiếm thử vận may. Long Mạo Thiên nhớ tới khẩu súng tầng 14, không ở lại đây, mà là bước nhanh lên lầu. Chỉ có lấy được súng đó mới có thể thông qua trò chơi tử thần này. Hôm nay là ngày cuối cùng của đêm kinh hoàng, cũng là ngày Baxi bí ẩn sắp xuất hiện. Trước đó, Long Mạo Thiên phải kiếm được một khẩu súng trước đã. Sau khi lên đến tầng 14, Long Mạo Thiên sau một hồi tìm kiếm, cuối cùng cũng tìm được phòng 1450. Vừa bước vào phòng, một mùi hôi đặc biệt bay vào mặt. Chỉ thấy trên ghế ngồi một cái nam thi thể. Rõ ràng đây là chủ nhân của cuốn nhật ký. Trên mặt đất bên cạnh hắn là một khẩu súng. Cuối cùng cũng tìm thấy súng. Đây chính là để chuyển đổi tình hình. Cùng lúc đó ở tầng 8, Tào Thanh Thanh đang canh cửa ký túc xá, theo dõi tình hình bên ngoài. Long Mạo Thiên đến bây giờ vẫn chưa về, cứ thế khiến cô ấy có chút lo lắng. Không biết anh trai Ngạo Thiên ở tầng âm 1 thế nào rồi. Sao đến bây giờ vẫn chưa về? Mấy ngày bên nhau, Tào Thanh Thanh cũng có chút thích tên mặt lạnh này, nhưng lại tốt bụng. Ôi, không biết anh trai Ngạo Thiên có thích tôi không? Hey si, mọi người có thể sống sót trở về hay không đều không biết. Anh trai Ngạo Thiên sao có thể cân nhắc những thứ này? Khi Tào Thanh Thanh suy nghĩ lung tung, một tờ giấy được nhét dưới cửa. Tào Thanh Thanh nghi ngờ cầm tờ giấy lên kiểm tra. Người đẹp nhỏ, chúng tôi biết cô đang trong nhà cho Long Ngạo Thiên. Mấy anh em chúng tôi muốn đối phó với cậu ta. Nếu cô dám báo tin, chúng tôi sẽ đập cửa nhà cô trước khi cậu ta quay lại. Không muốn chết thì hợp tác với chúng tôi. Long Mạo Thiên có lợi hại đến đâu cũng chỉ là một người. Tôi sẽ cho cô nửa phút để suy nghĩ. Đừng để tôi đợi quá lâu. Tào Thanh Thanh đọc xong ghi chú, tạm thời không biết phải làm gì. Cô ấy cau mày suy nghĩ. Không lâu sau đã quyết định rồi, bọn anh Phi quá xấu rồi. Tôi tuyệt đối sẽ không phản bội anh trai Ngạo Thiên. Tào Thanh Thanh nghĩ như vậy. Sau đó gửi tin nhắn cho Long Ngạo Thiên. Anh trai Ngạo Thiên, anh Phi, họ muốn tôi giúp họ đối phó với anh. Và gửi cho tôi một ghi chú đe dọa. Anh nhất định phải cẩn thận. Thanh Thanh cố gắng kiên trì. Tôi sẽ quay lại ngay. Đừng đối đầu với họ, được. Tôi sẽ cẩn thận. Anh cũng mau quay lại đây đấy. Tào Thanh Thanh trong lòng mặc dù sợ hãi, nhưng vẫn rất kiên định tin tưởng. Long Ngạo Thiên nhất định sẽ không sao. Bên kia Long Ngạo Thiên còn đang chơi súng lục. Thấy vũ khí ban đầu mới cấp 4, khẩu súng này lại cấp 8. Nếu có 120 sức công kích, chỉ là đạn ít quá, chỉ có 8 viên. Bây giờ phải nhanh tay quay lại cứu Tào Thanh Thanh mới được. Long Ngạo Thiên đang nghĩ, lại nhận được tin nhắn của Tào Thanh Thanh. Hình như họ phát hiện tôi báo tin cho anh rồi. Bây giờ đang điên cuồng đập cửa. Thanh Thanh, cô cứ giữ cửa lại, tôi sẽ quay lại ngay. Cố lên nhé, được. Tôi sợ quá. Anh Ngạo Thiên, anh nhanh lên đi. Giờ phút này Tào Thanh Thanh hai tay liều mạng chống vào cửa. Ngay bên ngoài đám anh Phi điên cuồng đập cửa. Mỗi một lần đập đều như đập vào tim cô ấy. Anh Phi ở ngoài cửa vừa đập cửa vừa hét lên. Con nhóc thối, dám làm hỏng chuyện tốt của tôi. Chờ tôi vào, tôi sẽ cho cô đẹp mặt. Cùng với tiếng hét của anh Phi, ngoài ra còn có tiếng đập cửa nặng nề. Tấm cửa đã bắt đầu xuất hiện vết nứt, mà lúc này Long Ngạo Thiên đang nhanh chóng quay về. Lúc đầu anh ta cũng không tin tưởng Tào Thanh Thanh lắm, cảm thấy đối phương chỉ là một cái bình hoa mà thôi. Nhưng không ngờ là đối phương đối mặt với lời đe dọa của anh Phi, nhưng lại kiên định đứng về phía anh ta. Cuối cùng anh ta cũng đến được cửa ký túc xá. Lúc này ngoài cửa có tổng cộng 8 người. Họ phát hiện ra sự xuất hiện của Long Ngạo Thiên. Hàng loạt hung ác nhìn chằm chằm Long Ngạo Thiên. Long Ngạo Thiên, cậu thật sự quay về. Đây là ngày cuối cùng của trò chơi. Đã đến lúc giết con cừu béo là cậu rồi. Anh Phi giơ vũ khí trong tay lên đang chuẩn bị ra tay. Ngay lúc này tiếng súng mạnh mẽ vang lên, viên đạn trúng ngực anh Phi. Máu chảy ra. Anh Phi bị bắn một phát, nhìn xuống vết thương, lộ vẻ đau đớn. Cậu ta có súng. Nói xong câu này, anh Phi nằm xuống đất, thấy Long Ngạo Thiên cầm súng trên tay, miệng thổi khói thuốc súng. Những người đàn em ban đầu phô trương sức mạnh, khi nhìn thấy khẩu súng, cũng sợ hãi như gà gỗ. Cậu ta có súng, chạy mau, không biết là ai hét lê. Những người còn lại quay đầu bỏ chạy. Long Ngạo Thiên cũng lười bắn tấn công những con cá linh tinh khác, dù sao thì đạn cũng rất quý giá. Lúc này Tào Thanh Thanh từ trong ký túc xá đi ra. Anh trai Ngạo Thiên, anh giỏi quá. Tôi biết anh có thể làm được mà. Cảm ơn cô đã nhắc nhở. Thanh Thanh, chúng ta cùng nhau đối mặt với thử thách cuối cùng. Không vấn đề gì. Chúng ta sẽ thắng. Hai người cười đứng cùng nhau, chuẩn bị cho nguy hiểm cuối cùng của đêm kinh hoàng. Một phát súng của Long Ngạo Thiên trực tiếp tiễn đưa anh Phi đứng thứ 2 trong bảng xếp hạng. Sau đó từ từ trên thi thể tìm ra chìa khóa ký túc xá. Anh Phi sống lâu như vậy, trong ký túc xá chỉ định có rất nhiều hàng tốt. Nói làm liền làm, anh ta chạy đến tầng mà anh Phi ở. Hay lắm, ngay khi vào nhà đã tìm thấy đủ loại vật liệu cơ bản, nào là hộp phụ tùng, gỗ và đá chất thành đống khắp sàn nhà. Trong ngăn kéo còn có 2 bản vẽ chế tạo. Long Ngạo Thiên không chớp mắt, trực tiếp đem những chiến lợi phẩm này thu hết.
hét vào ba lô thứ nguy. Vốn là anh Phi còn muốn từ phòng Long Ngạo Thiên cướp đồ, kết quả tự mình hại ngược lại. Câu chuyện này đảo ngược thật sự rất tuyệt. Ngay lúc này, bên tai Long Ngạo Thiên truyền đến tin tức nặng nề của nhóm quản lý, vừa nhận được thông báo, có một người chơi cũ đã thông quan 3 lần trò chơi, nhận được đặc quyền thăm lại nơi cũ. Ngẫu nhiên đến với trò chơi mới này của chúng ta, người chơi cũ sẽ đến với trò chơi người mới để lạm dụng thực lực. Chỉ sợ người chơi cũ giết hết người mới. Đừng sợ, chỉ một ngày. Không nên phóng đại như vậy. Người chơi cũ thường có bệnh tâm lý rất nghiêm trọng. Hy vọng không phải là một kẻ biến thái. Long Ngạo Thiên nghe xong, tim đập thình thịch một chút. Nếu người chơi cũ này đến thảm sát, bản thân chỉ với cấp 7 nhỏ bé này sợ không chống lại được. Tốt hơn là nên hiểu trước. Long Ngạo Thiên ma lẻn về ký túc xá của mình, ngồi yên trên ghế sofa, lấy ra 2 bản vẽ vừa đến tay. Một là phương pháp làm ký túc xá cấp 3, một cái là lá chắn gỗ lớn cấp 2. Trong lòng anh ta biết rõ ưu tiên hàng đầu là nâng cấp ký túc xá, nhưng xem tài liệu, gỗ và đá đều không đủ. Đang lo lắng, kết quả hệ thống gửi đến thông báo rồi, gợi ý, phòng này trò chơi xảy ra tình huống đặc biệt. Một người chơi cũ sắp phá không. Đến sân chơi này, người chơi cũ sẽ chỉ ở lại trong 24 giờ. Đếm ngược 60 giây. Khi tin tức này được công khai, nhóm người chơi bùng nổ ngay lập tức, nhiều người chơi bắt đầu hoảng sợ. Người chơi cũ là như nào? Chẳng nhẽ, ngay cả khi chúng ta kết thúc vòng trò chơi này, chúng ta cũng không thể về nhà, còn phải tiếp tục chơi. Tôi có linh cảm xấu. Người chơi cũ này sẽ không đuổi giết chúng ta chứ? Rất có thể. Mọi người cẩn thận nhé. Rất nhanh một tia sáng lóe sáng rơi vào đại sảnh tầng 1. Từ bên trong bước ra một người đàn ông có vũ trang cực kỳ ngầu. Anh ta mặc áo gió cổ đại, sau lưng còn treo một con dao dài, nhìn không dễ chọc. Hắn nhìn xung quanh không có gì nguy hiểm, mở trò chuyện nhóm để xem tình hình. Trước tiên nhìn vào số người còn lại. Ghê nhỉ, rất nhiều người chết rồi. Thật là khủng khiếp. Tiếp theo ánh mắt rơi vào vị trí thứ nhất Long Ngạo Thiên. Nhìn thấy cấp 7, anh ta thay đổi sắc mặt. Phải biết, bản thân anh ta đã trải qua 3 vòng trò chơi để lên cấp 10, còn có một tên khá cứng đấy. Cho dù có lợi hại cũng chỉ là một tân binh nhỏ nhoi trong trò chơi mà thôi. Xem tôi bắt đầu trò chơi này. Chào mọi người, tôi là một người chơi cũ đã tham gia trò chơi 3 vòng. Bởi vì một cơ hội tình cờ mới đến đây, tôi đã thông quan trò chơi đêm kinh hồn này rồi. Có một đường hầm trong trò chơi, ngay tầng 1. Đi theo tôi, chúng ta cùng ra ngoài. Thật à? Anh sẽ không nói dối chúng tôi phải không? Phải, anh không định lừa chúng tôi. Sau đó lấy đi trang bị của chúng tôi chứ? Nhóc con, tôi không cần phải nói dối. Tôi không có hứng thú với đồ của các người, tôi chỉ muốn giúp mọi người đi đường vòng thôi. Nếu muốn tin thì đến tầng 1 tìm tôi. Tôi có thể cứu ai thì cứu người đó. Tôi thực sự hy vọng có thể có nhiều người mới cùng thông quan. Người chú tốt này cảm giác là một người tốt, thật sự muốn giúp chúng tôi, cũng vậy. Một người chơi cao cấp. Giết chúng ta, những tân binh này. Chả có ích gì. Không phải chứ, tên này lại chơi kiểu này. Nghiêm túc à, phát biểu của bên kia có hiệu quả tốt. Nếu không phải nghe trước cuộc trò chuyện của nhóm quản lý, Long Ngạo Thiên chắc cũng sẽ tin tưởng đối phương rồi. Người chú tốt này lừa người cũng không cần kịch bản. Tòa nhà này không có cái gọi là lối thoát. Xem ra hắn muốn lừa những người mới này xuống tầng 1. Xử lý hết. Dù sao thời gian của hắn cũng có hạn. Nếu muốn giết hết, giết không được mấy tên. Xem có bao nhiêu người trúng chiêu. Bên kia sau khi chú tốt gửi tin nhắn xong, cứ yên lặng chờ đợi. Trong ánh mắt đó lóe lên một chút giàu hoạt không dễ phát hiện, như thể đang chờ con mồi cắn câu. Nhưng dưới sự lừa dối của người chú tốt, những người chơi suy nghĩ đơn giản, dấy lên hy vọng sống sót, đang hướng về một tầng. Họ hoàn toàn không để ý đằng sau ẩn chứa nguy hiểm gì. Giờ này, chú tốt đang nhàn nhã đứng ở sảnh tầng 1. Nhìn thấy có mấy người chơi đến, bắt đầu thuyết giảng. Mọi người hãy kiên nhẫn, tôi sẽ đưa các người ra khỏi đây. Những người chơi nghe xong liền phấn khích, hỏi không ngừng, lão đại, anh thật sự có thể đưa chúng tôi ra khỏi đây không? Tôi sắp sụp đổ ở đây rồi. Lúc này, người chú tốt đã thay đổi lòng tốt trước đó, với vẻ mặt thiếu kiên nhẫn, nói, đừng hỏi nhiều như vậy, tin đi, tôi có thể đưa các người đi là được rồi. Nói xong hắn liền ngậm miệng lại. Người chơi lúc này cũng không dám hỏi thêm, tất cả ngoan ngoãn đứng đó chờ đợi. Theo thời gian, ngày càng có nhiều người đi xuống, cho số người tăng lên 12 người, chú tốt cảm thấy gần đủ rồi. Trong các người có một người tên là Long Ngạo Thiên không? Các tân binh ở đây đều lắc đầu, nói rằng không biết. Long Ngạo Thiên vốn đã biết trước, làm sao có thể ngốc nghếch tự chui đầu vào lưới. Anh ta đang trốn trong bóng tối, quan sát mọi hành động trong hội trường. Hắn không có ở đây sao? Thật đáng tiếc. Trên mặt chú tốt lóe lên một chút tiếc nuối và giây tiếp theo, ánh mắt lập tức trở nên hung ác, như một con quỷ từ địa ngục. Hắn nhanh chóng rút ra con dao dài phía sau đó rút dao nhanh như chớp. Đao quang quét đến toàn bộ người chơi. Máu thịt bay tứ tung, những người chơi không bị tấn công đều sợ hãi. Đây là chú tốt cái gì? Rõ ràng là một con quỷ. Ha ha, giết những tân binh này cũng quá sướng. Một lũ ngu ngốc, tôi nói vài câu là tin rồi. Giết các người cũng không có lợi gì, chỉ là tìm vui vẻ. Chú tốt cười, nhưng tay không ngừng động tác. Trong lúc nói chuyện lại chém xuống 2 tân binh. Những người còn lại sợ chết khiếp. Chạy đi, mau chạy đi, bị tôi đuổi kịp thì chỉ có một con đường chết. Người chú tốt mạnh mẽ ném con dao dài ra ngoài, nó như một viên đạn,
bay đến một người chơi chạy cuối cùng. Người này còn chưa kịp hét lên, chỉ nằm trên mặt đất không còn hơi thở. Một lúc như vậy, 7 người chơi mới chết ngay tại chỗ. Chú Tốt bốc lên, rút dao dài cắm vào người chơi ra, tiếp tục đuổi theo những con mồi khác. Một trong những người chơi trốn thoát đã quá hoảng loạn, chân trượt ngã thẳng xuống đất. Mà lúc này người chủ Tốt đã từng bước đến gần. Đừng giết tôi chưa muốn chết. Đây là người mới này, nói lời cuối cùng của người chơi trên thế giới. Lời vừa nói ra, đã bị chủ Tốt một đao giải quyết. Giết nhiều mấy tân thủ này cũng chẳng thú vị gì. Không bằng lên lầu, tìm người đứng đầu bảng xếp hạng. Chủ Tốt đang chuẩn bị lên lầu tìm Long Ngạo Thiên, không biết nguy hiểm đang đến gần. Anh muốn tìm tôi à? Một giọng nói lạnh lùng vang lên từ phía sau. Chủ Tốt vội vàng nhìn lại. Cái nhìn này, vẻ mặt của hắn lập tức bị thay thế bởi sợ hãi. Trước mắt hắn là một khẩu súng. Khẩu súng đen đang chĩa vào anh ta. Bạn biết đấy, trong thế giới trò chơi tàn nhẫn này, súng là thứ hiếm có nhất. Ngay cả như chủ Tốt đã đạt đến cấp 10, cựu chiến binh cao cấp cũng chưa bao giờ may mắn có được một cái. Hầu như không do dự. Ở cự ly gần, kẻ cầm súng quyết đoán bóp cò, và nó được bắn vào đầu. Chủ Tốt không hổ là trải qua 3 vòng trò chơi, nhanh chóng dùng một tư thế để tránh mõm súng vào thời điểm quan trọng. Viên đạn không trúng đâu, mà bắn vào vai hắn. Viên đạn này không thể làm đòn chí mạng, nhưng vẫn thiệt hại cao. Người bắn tự nhiên là Long Ngạo Thiên. Anh ta ở đây để tìm cơ hội hố tên người chơi cũ. Đáng tiếc không thể bắn trúng đầu. Sao anh có súng? Đêm kinh dị kinh hồn tôi cũng thông quan rồi, không tìm thấy súng. Long Ngạo Thiên không muốn phí lời. Với người xác chết, hắn không nói gì, lại chia súng vào người chủ Tốt. Người anh em, đừng bắn, anh là Long Ngạo Thiên đúng không? Tôi biết cách thoát khỏi trò chơi này. Miễn là anh không giết tôi sẽ cho anh biết mọi bí mật tôi biết. Chủ Tốt nhìn thấy mình có cơ hội lật ngược tình thế, lại bắt đầu bịa đặt. Sau khi muốn Long Ngạo Thiên nới lỏng cảnh giác, lại tìm cơ hội đánh lén đối phương. Anh nghĩ tôi là thằng ngốc à? Nếu anh biết cách thoát ra, còn phải ở trong trò chơi này 3 vòng sao? Không, nghe tôi giải thích. Tiếng súng lại vang lên, chủ Tốt nằm thẳng trên mặt đất chết tươi. Rất hiển nhiên Long Ngạo Thiên không muốn nghe lời nói nhảm của hắn. Hắn vốn tưởng lần này trở về nơi cũ chỉ là đến đây để lạm dụng, không ngờ lại liều mạng. Những trò chơi sinh tồn đó không giết được anh ta, nhưng lại chết dưới tay một người mới. Vừa rồi, người chơi cũ đã tham gia trò chơi 3 vòng, hại người thành ra hại mình, bị Long Ngạo Thiên giết chết. Bang, 2 phát súng đã giết chết, tiêu diệt mục tiêu đặc biệt đạt được 260 điểm kinh nghiệm. Lúc này từ trên thi thể phát ra 3 tia sáng, biến thành 3 vật phẩm. Tương ứng là vũ khí cấp 10, dao chảm tà, 10 viên đạn súng lục và một thẻ bài. Lời to rồi, lần này của thực kiếm được rất nhiều tiền. Long Ngạo Thiên hào hứng nhận hết chiến lợi phẩm. Thu nhập lần này hoàn toàn vượt quá mong đợi. Cấp 10, chảm tà đao, mạnh hơn vũ khí cấp 3 trong tay anh ta rất nhiều. Đạn súng lục là thứ thiếu nhất hiện nay. Thẻ bài là một lá bài có tê, một đao tử vong, kỹ năng cấp 2, chính xác là cái chủ Tốt đã sử dụng trước đây. Kỹ năng trước đây của Long Ngạo Thiên đều là cấp 1, sức công kích của cấp 2 này cao hơn, hiệu quả cũng tốt hơn. Sau đó Long Ngạo Thiên liền chuẩn bị sở xác, dù sao cũng là người chơi cũ cấp 10, nhưng thứ tốt trên người chắc chắn không thiếu. Kết quả là rất lâu không lấy được gì. Cảnh báo, vì sự công bằng của trò chơi, người chơi không được nhận bất kỳ vật phẩm nào. Đột nhiên xuất hiện hệ thống, khiến Long Ngạo Thiên suýt nữa thì chửi thề. Hiển nhiên là sợ Long Ngạo Thiên trở nên quá cường đại, cấm anh ta lấy thêm bất kỳ mặt hàng nào nữa. Tôi giết bằng bản lĩnh, sao không để tôi sở xác? Quên đi, chắc sắp tối rồi. Về ký túc xá vậy. Long Ngạo Thiên lên lầu, nhanh chóng trở về ký túc xá của mình. Vừa mới vào cửa không lâu thì trời đã tối rồi. Tiếng loa lớn ở hành lang lại vang lên, lời nói: mọi thứ đã sẵn sàng, buổi lễ lớn sắp bắt đầu. Con gái yêu quý của tôi sắp sống lại. Các người là nhân chứng, đồng thời cũng là tế phẩm của đêm nay. Lúc này, tầng 3 của tòa nhà, một người đàn ông điên vừa nói xong bài phát biểu đó. Một bên đặt một cái quan tài, bên trong quan tài là thi thể của một bé gái. Người đàn ông chậm rãi đi tới trước quan tài, nhìn xuống thi thể bên trong ánh mắt toàn là điên cuồng. Tiểu Lâm, con gái đáng yêu của ta, đã đến lúc con sống lại. Người đàn ông này là nguồn gốc của thảm họa trong toàn bộ tòa nhà. Bỗng thấy ông ta lấy ra một chiếc đàn cổ, bắt đầu hát những câu thần chú mà con người không thể hiểu được. Tiếng niệm chú truyền khắp tòa nhà qua loa lớn. Trong tòa nhà lập tức nổi lên từng đợt gió âm u, trong số đó có những bóng ma đang trôi nổi. Bất cứ ai nghe thấy âm thanh này, tính chất lý trí đều bị tổn thương nặng nề. Những người chơi còn lại đã gần như sụp đổ. Làn sóng tấn công tinh thần này đơn giản là rơi xuống vực thẳm. Giá trị lý trí của mấy người quá thấp, cầm vũ khí và bắt đầu hành sáu tự làm hại bản thân, trong khi cầm dao tự đâm vào mình và mở miệng bảo chúng ta đều sẽ chết. Tất cả chúng ta sẽ chết. Long Ngạo Thiên cũng không tốt lắm. Anh ta đang cắn răng chống lại sự tấn công tinh thần từ loa. May mà câu thần chú không kéo dài quá lâu. Bên kia, dưới mặt đất âm 3 tầng, thi thể bay thẳng lên từ trong quan tài. Tiểu Lâm của ta, cuối cùng con đã sống lại. Nghi thức phục sinh thành công mãn nhãn. Người đàn ông hào hứng nhìn cô bé lơ lửng trên không trung. Cơ thể của cô gái nhỏ nghiêng đầu nhìn về phía người đàn ông. Tiểu Lâm, bố sẽ không bao giờ để mất con nữa. Chúng ta có thể bên nhau mãi mãi, không bao giờ lìa xa. Ông muốn ở bên tôi mãi mãi. Cô bé có thể nói cha, nhưng giọng nói nghe rất cứng nhắc. Phải, chúng ta sẽ ở bên nhau mãi mãi. Cùng nhau, hi hi. Cùng nhau, cô bé phát ra tiếng cười kỳ lạ. Bay vào người đàn ông, sau đó dùng hai bàn tay nhỏ kéo đầu người đàn ông xuống. Cô bé ôm cái đầu đẫm máu,
nhẹ nhàng vuốt ve, chúng ta có thể ở bên nhau mãi mãi rồi. Cái gọi là Bác Sĩ trò chơi đã chết như vậy. Rõ ràng cô gái nhỏ mới là bác sĩ cuối cùng. Lúc này, bên trong tòa nhà rất yên tĩnh, trong nhóm trò chơi có người chơi gửi câu hỏi. Câu thần chú đó gần như khiến tôi phát điên. Cơ thể không kiểm soát được, cầm vũ khí lên, tự đâm mình mấy cái. Xin nữa thì tự giết chết mình. Cũng không biết khi nào bác sĩ ra ngoài. Tôi muốn nhanh chóng kết thúc cơn ác mộng này. Khi các người chơi bàn lua, giọng của một cô bé trên loa vang lên. Tiểu Lâm, thích chơi game. Hãy cùng chơi trò chơi nào. Tôi biết các người đang trốn, tìm tôi. Tôi sẽ tìm ra các người. Mở cửa và đưa các người ra ngoài. Và tháo đầu ra. Kéo ra lục phủ ngũ tạng của các người ra. Tôi thích ăn những gì trong cơ thể các người. Trò chơi bắt đầu. Đêm cuối cùng của đêm kinh hoàng cuối cùng cũng đến. Ngay sau đó, lời nhắc của hệ thống xuất hiện trước mắt người chơi. Vòng trò chơi này, đêm cuối cùng của đêm kinh hồn, bác sĩ Tiểu Lâm đã ra đời. Cô ta sắp lên lầu và bắt đầu một vụ giết người lớn. Chiến thắng ở ngay trước mắt. Chỉ cần kiên trì đến bình minh, các người có thể thông quan vòng này của trò chơi. Chúc mọi người có thể nhìn thấy mặt trời ngày mai. Hiện tại trong trò chơi chỉ còn lại khoảng 30 người chơi. Họ đều đang thảo luận sôi nổi trong nhóm. Tất cả đều đặt hy vọng vào Long Ngạo Thiên. Mà Long Ngạo Thiên của thật có ý định gặp bác sĩ. Ở hành lang phía bên kia, Tiểu Lâm đang chậm rãi trôi đi. Phía sau còn treo một lưỡi liềm màu máu. Cảnh tượng đó thật kỳ lạ. Ngay sau đó cô ta dường như phát hiện ra con mồi, dừng lại trước một cánh cửa. Tôi đến tìm các người rồi, các người phải trốn đi. Chỉ một tiếng xoạt thôi, cửa phòng bị lưỡi liềm chặt thành từng mảnh. Tiểu Lâm chậm rãi trôi vào trong nhà. Trong nhà yên tĩnh không có ai. Tiểu Lâm phát ra tiếng cười kỳ lạ. Trong lòng cô ta biết có người đang trốn. Trong góc phòng ngủ, một người chơi đang che chặt miệng mình. Không dám thở mạnh. Phải làm sao? Chắc là con quái vật này không phát hiện ra tôi. Ha ha, tôi tìm thấy anh rồi. Tiểu Lâm đột nhiên xuất hiện khiến người chơi sợ hãi sụp đổ và hét lên. Trong hoảng loạn cầm dao trái cây đâm vào Tiểu Lâm. Mà lưỡi hái phía sau Tiểu Lâm nhanh hơn. Ánh sáng xẹt qua, người chơi bị cắt làm đôi. Không thể chết thêm được nữa. Tôi sắp bắt đầu ăn rồi. Tiểu Lâm nhẹ nhàng giơ tay. Một nửa cơ thể của người chơi đã chết bay tới trước mặt cô ta. Trong ký túc xá chết chóc, tiếng nhai của âm thanh đó cứ vang vọng. Người chơi trong nhóm nhìn một cái avatar bị đen, tâm trạng lập tức rơi xuống đáy. Mọi người đều sợ mình là người tiếp theo. Lúc này, anh Hòa vội vàng nói chuyện, bác sĩ này lại có thể phá cửa. Chúng ta trốn trong ký túc xá chắc chắn không được. Đề nghị sống sót bằng cách chạy trốn, thức đến sáng là thắng. Đây thực sự là một cách. Còn có người phân tích, nếu bác sĩ ở tầng 1 đến 4, họ chạy đến tầng 10 đến 14, chơi trò trốn tìm với thây ma. Mà Long Ngạo Thiên bên này vẫn đang chuẩn bị bước cuối cùng. Ban làm việc xuất hiện cái khiên mới, chẳng bao lâu sau, trên khiên còn vẽ một bộ bùa trừ tà. Khiên cấp 2 này có thể chống được mấy nhát của bác sĩ, không ai có thể nói được. Long Ngạo Thiên chỉ đơn giản làm 3 mặt, nghĩ chỉ cần một cái bị hỏng thì lập tức đổi cái mới. Áp lực quá, lúc trước thì căng thẳng như vậy. Lúc này trong nhóm người chơi lại có một hình đại diện bị đen. Lần này là người chơi cấp 2, có nghĩa là bác sĩ đã đến tầng 2. Liều thôi, chơi vố này thôi. Long Ngạo Thiên cắn răng, trước khi đi đã để lại lời nhắn trong nhóm người chơi. Tôi phải đi đánh bác sĩ đây, bây giờ bác sĩ ở tầng 2. Người chơi tầng 3 đến 5 một sống thì nhanh chóng chạy lên trên. Long Ngạo Thiên đón nguy hiểm, đi xuống cầu thang. Trên đường đi anh ta ngược đường với người chơi liều mạng lên lầu. Mọi người đều đang trên bờ vực của sự sống và cái chết, không thể quan tâm đến nhau. Khi anh ta chạy lên cầu thang tầng 3, một cái lạnh ập đến. Toàn thân lập tức nổi da gà. Cô ta đến rồi, Long Ngạo Thiên cảnh giác. Lùi lại vài bước, nâng súng ở tư thế chuẩn. Tay còn lại cầm đèn pin. Một thân ảnh quỷ dị chậm rãi trôi lên lầu. Tiến vào tầm nhìn của Long Ngạo Thiên. Chỉ là nhìn thoáng qua, Long Ngạo Thiên cảm thấy tính chất lý trí của mình giảm mạnh. Mất 5 điểm, ôi mẹ nó, thứ này cũng quá đáng sợ rồi. Môi Tiểu Lâm cong thành hình lưỡi liềm, hai mắt đen tràn đầy ý cười nói. Chúng ta hãy chơi trò chơi nào. Lời nói vừa nói ra, Tiểu Lâm tăng tốc, nhanh như dã thú ra khỏi lồng. Long Ngạo Thiên không còn do dự, bóp cò liên tục. Phát súng đầu tiên trống rỗng, phát thứ 2 trúng nửa dưới của Tiểu Lâm, chỉ gây 18 sát thương. Phát thứ 3 trúng bụng của Tiểu Lâm, gây 70 sát thương. Thiệt hại ở các bộ phận khác nhau rất khác nhau. Nhưng Long Ngạo Thiên căn bản không kịp vui vẻ, bởi vì Tiểu Lâm đã như tia chớp xông vào mắt anh ta. Cảm giác áp bức trước đây làm cho anh ta ớn lạnh. Long Ngạo Thiên vội vàng nhấn công tắc đèn pin, một tia sáng màu tím chiếu ra ngay lập tức. Khoảnh khắc ánh sáng chiếu vào Tiểu Lâm, toàn thân cô ta lập tức tràn ngập sương mù màu đen. Trước đây dùng chiêu này để đối phó với thây ma, có thể để chúng đứng yên trong vài giây, nhưng lần này chỉ là làm cho Tiểu Lâm hơi khó chịu một chút thôi. He, anh cầm cái gì vậy? Cho tôi mượn chơi đi. Tiểu Lâm ở một bên dùng khí đen chống lại ánh sáng của đèn vi, một bên đột nhiên vung lên liềm, hướng tới Long Ngạo Thiên, hung ác vung qua. Tiểu Lâm vung liềm đỏ như máu, mối đe dọa dữ dội đối với Long Ngạo Thiên. Cũng may bị Long Ngạo Thiên dùng khiên che chắn, nhưng cú đánh này trực tiếp làm vỡ lá chắn thành hai nửa. Mẹ ơi, bác sĩ này cũng quá mạnh phải không? Long Ngạo Thiên thấy không tốt liền chạy. Sau một khoảng cách nhất định, anh ta giơ tay về phía sau bắn vài phát. Viên đạn trúng vào người Tiểu Lâm, gây 90 điểm sát thương. Không chắc giá trị sinh mạng của Tiểu Lâm là bao nhiêu, nhưng phát súng này cũng khiến cô ta tức giận. Anh bắn tôi, đau quá.
Tiểu Lâm như điên cuồng đuổi theo Long Ngạo Thiên. Long Ngạo Thiên bắn một phát liền chạy đi, không đối đầu trực diện. Tiểu Lâm trúng vài phát súng sau, tức giận càng thêm điên cuồng. Cô ta mở miệng hướng về phía trước, phát ra tiếng hét chói tai, âm thanh tạo thành sóng âm thanh có thể nhìn thấy bằng mắt thường, làm vỡ kính ở hành lang. Long Ngạo Thiên bị sóng âm tấn công, giá trị sinh mệnh và lý trí giảm dần. Anh ta dùng hai tay bịt tai lại, nhưng vô dụng, chỉ cảm thấy đau, đầu muốn nước, trước mắt mơ hồ, còn phải chạy. Long Ngạo Thiên cắn răng kiên trì, không dám dừng lại, chạy ngược lên lầu. Đến trên đó, thoát khỏi phạm 6 sóng âm đang hoành hành, cơ thể cũng mới bắt đầu cải thiện, nhưng không kịp vui một giây, lại nghe thấy âm thanh khiến anh ta kinh hãi. Đến chơi với tôi nào. Đúng là âm hồn bất tán. Tiểu Lâm đã theo Long Ngạo Thiên lên lầu rồi, cô ta vừa bị bắn vài phát, nhưng vẫn còn sống. Hai bên cứ chiến đấu như vậy. Một khi có cơ hội, Long Ngạo Thiên quay lại bắn vài phát, máu của khứa này cũng quá dày. Bắn nhiều đạn súng như vậy mà không bị giết chết. Long Ngạo Thiên vừa chạy vừa bắn, 13 viên đạn bắn ra liên tục. Nhìn lại Tiểu Lâm, trạng thái của cô ta cuối cùng cũng thay đổi, tốc độ di chuyển chậm hơn nhiều, cơ thể giống như một con búp bê bị hỏng, có thêm mấy cái lỗ. Giết anh, ăn tim của anh, phải làm sao đây? Bỏ cuộc hay đi lên? Long Ngạo Thiên nhìn Tiểu Lâm trong trạng thái không ổn, cuối cùng vẫn quyết định đánh liều. Dù sao bây giờ nếu bỏ cuộc, những viên đạn đó đã vô ích. Cô thích chơi game phải không? Anh trai chơi với cô đến cùng. Anh ta rút dao chém tả ra khỏi ba lô, tay còn lại cầm khiên gỗ, bước đến chỗ Basi. Lúc này trong nhóm quản lý đang rất vui mừng về điều này, cũng giống như xem livestream, vô cùng hấp dẫn. Nhìn kìa, cậu ta đang đi lên. Tiểu Lâm đang trong trạng thái máu dư, anh ta có hy vọng đánh thắng. Tân binh có thể giết chết Basi cuối cùng, quá ít người có thể làm được. Nếu cậu ta có thể thành công, đúng là một phép màu. Nhưng quản trị viên này đã dấy lên không khí. Long Ngạo Thiên nắm được thông tin quan trọng, đó chính là Tiểu Lâm còn giữ ít máu. Ánh mắt anh ta lóe lên, kỹ năng cấp 2 đến một đao chém tử vong được kích hoạt. Một đòn mạnh mẽ chém vào người Tiểu Lâm, khiến đối phương rơi vào trạng thái cứng nhắc. Long Ngạo Thiên nhân cơ hội chém giết liên tiếp, con dao lớn trong tay cũng giống như không cần tiền, chém trên người Tiểu Lâm. Chỉ như vậy chém chưa đầy 2 phút, một cái đầu rơi xuống đất. Basi Tiểu Lâm đã chết như vậy, tiêu diệt mục tiêu đặc biệt, nhận 500 điểm kinh nghiệm và tiền thưởng. Nâng cấp lên cấp 8, nhận tăng thuộc tính. Ánh sáng phát sáng từ xác chết của Basi biến thành nhiều mặt hàng khác nhau, có thể nói là rực rỡ. Long Ngạo Thiên nhét chiến lợi phẩm vào túi, có quá nhiều thứ tốt, lần lượt giới thiệu từng cái một. Lúc này hệ thống vang lên thông báo, vòng trò chơi đêm sợ hãi này tuyên bố kết thúc. 100 người chơi tham gia, sống sót 24 người. Chúc mừng người chơi Long Ngạo Thiên hoàn thành vòng chơi này theo cách đặc biệt. Nhận 10 đồng tiền trò chơi, thưởng cho người chơi Long Ngạo Thiên trong vòng trò chơi này biểu hiện xuất sắc. Phần thưởng đặc biệt, một huy hiệu vua của người mới. Những người chơi còn lại sẽ được chuyển sang kịch bản trò chơi tiếp theo. Đếm ngược 1 phút 46 giây. 1 phút 45 giây, đếm ngược hệ thống vẫn tiếp tục. Lúc này Long Ngạo Thiên liên tục nhận được tin nhắn chúc mừng của Tào Thanh Thanh, Bạch Tiểu Mập, Anh Hỏa. Họ mua á, vòng trò chơi tiếp theo tiếp tục theo Long Ngạo Thiên. Không đợi Long Ngạo Thiên trả lời tin nhắn từng cái một luồng ánh sáng trắng nở rộ bao trùm cả thế giới. Trò chơi kết thúc, chuyển giao an toàn nhân viên và ký túc xá. Chào mừng đến với ký túc xá cơ sở số 9. Phân phối lại số phòng. Nhận được số phòng mới số 606. Trò chơi đêm kinh hồn này hoàn thành thông qua, người chơi sống sót được chuyển đến một nơi gọi là ký túc xá số 9. Chào mừng đến với ký túc xá số 9, hãy tận hưởng kỳ nghỉ của bạn. Bên trong ký túc xá hoàn toàn an toàn, thời gian còn lại 24 giờ kể từ khi mở trò chơi tiếp theo. Long Ngạo Thiên nhìn môi trường xung quanh, cả người ngơ ngác. Đây là ký túc xá gì vậy? Vốn là một nhà tù đơn giản, hóa ra sẽ có một kỳ nghỉ ngắn sau khi trò chơi kết thúc. Ở đây người chơi không thể làm tổn thương nhau, nói thẳng ra là vùng an toàn. Khi kỳ nghỉ kết thúc, sẽ buộc phải vào vòng tiếp theo của trò chơi. Trò chơi vòng đầu tiên rất nguy hiểm. Khi nào mới kết thúc? Chẳng lẽ phải tiếp tục chơi sao? Ngay lúc này, một tiếng gõ cửa sắt làm gián đoạn suy nghĩ của Long Ngạo Thiên. Ngoài cửa là một cô gái trẻ xinh đẹp, cô ta với vẻ mặt lo lắng vỗ vỗ cửa ký túc xá. Nhìn thấy đi tới là Long Ngạo Thiên, mặt buồn bã nói, vì sao? Tại sao lại là anh? Bạn trai tôi đâu? Đây rõ ràng là ký túc xá của anh ấy. Cô gái mất kiểm soát cảm xúc khóc và bỏ chạy. Long Ngạo Thiên ngược lại vì cảnh này mà ngơ ngác. Anh ta đó chắc chắn là bạn trai của cô gái trong trò chơi. Chết rồi. Sau đó, ký túc xá này được phân bổ cho chính mình, không thể giải thích được, không phải việc của tôi. Long Ngạo Thiên bắt đầu quan sát tình hình bên ngoài cửa phòng. Hành lang dài, cả hai bên đều là những căn phòng giống như phòng giam. Lúc này, nhiều người đã ra khỏi phòng. Có người la hét ở đó, ông đây sống sót qua vòng thứ 3 của trò chơi rồi. Chết tiệt, thật là nguy hiểm, xin nữa thì chết ở vòng này. Trong hành lang càng ngày càng náo nhiệt, xem ra không chỉ là thông quan, những người mới tham gia vòng đầu tiên của trò chơi sẽ đến đây, đã thông quan nhiều vòng trò chơi cũng sẽ đến đây nghỉ ngơi. Cậu nhóc, chắc là cậu mới đến ở đây. Tôi là người chơi cũ, có thể bán cho cậu một số thứ tốt với giá thấp. Giọng nói của một người đàn ông vang lên. Long Ngạo Thiên quay đầu nhìn qua, đối phương là một người đàn ông trung niên trông xấu xí. Tôi có một vụ mua bán, chắc chắn cậu sẽ hứng thú. Sau khi thông quan trò chơi sẽ cho cậu ít nhất 1 đồng tiền trò chơi. Cậu chỉ cần sử dụng 1 đồng tiền trò chơi, có thể đổi được từ chỗ tôi toàn bộ 100 công thức chế tạo.
Long Ngạo Thiên mơ hồ cảm thấy đối phương không đáng tin cậy lắm, đối phương càng chủ động nhiệt tình, càng đáng nghi ngờ. 100 đơn, tôi không nghe nhầm đúng không? Đúng vậy, anh trai đây không nói dối cậu, đảm bảo đúng và hiệu quả. Không lừa giả dối trẻ, 100 công thức chế tạo. Long Ngạo Thiên cúi đầu suy nghĩ, thông qua lần này, anh ta tích lũy đủ 10 đồng tiền trò chơi, đổi 1 đồng lấy 100 công thức chế tạo, có vẻ là một thỏa thuận tốt. Ngay lúc này, giọng nói của một cô gái vang lên, thứ không ra gì, lại lừa người mới ở đây phải không? Anh chàng đẹp trai này, đừng nghe lời ông ta, thứ ít giá trị nhất trong game là công thức chế tạo. Bởi vì công thức có thể được chia sẻ không giới hạn, nếu anh muốn, tôi sẽ cho anh 100 cái miễn phí. Khi nói cha, một phụ nữ gần 30 tuổi bước tới. Ăn mặc rất nóng bỏng, là loại cô gái nóng bỏng điển hình. Người phụ nữ hôi hám, tôi ở đây nói chuyện với cậu nhóc có liên quan gì đến cô? Cút đi. Sao, vạch trần ông rồi à? Có tôi ở đây, đừng có nói dối. Cô chờ đấy, trong tương lai, nếu chúng ta chơi cùng một trò chơi, xem tôi xử lý cô như thế nào. Ai sợ ai, bà nội tôi không phải là người ăn chay. Hai người cãi nhau, dường như trước đây đã có những vấn đề mâu thuẫn, mọi thứ trở nên tồi tệ, ông ta chỉ chửi thề bỏ đi. Chị, cảm ơn cô, nếu không tôi sẽ bị lừa. Anh chàng đẹp trai không cần lịch sự, dù sao đều là từ thời kỳ mới đến. Nhân tiện, anh vẫn chưa quen với tòa nhà ký túc xá này phải không? Để tránh anh bị lừa lần nữa, hôm nay tôi sẽ là người dẫn đường của anh, đưa anh đi khắp ký túc xá. Chị, vậy thì ngại lắm. Không có gì ngại cả. Tôi là muốn đồng tiền trò chơi của anh. Nếu anh cảm thấy chị gái đủ tốt với anh, sau đó tặng tôi 1 đồng tiền trò chơi là được rồi. Tiền trò chơi, lại là tiền trò chơi. Mấy người chơi cũ này đều muốn. Tất cả đều liên quan đến tiền trò chơi. Long Ngạo Thiên đã nhận thức sâu sắc, 10 đồng tiền trò chơi của mình có giá trị phi thường. Dù sao người chơi bình thường thông qua chỉ có 1 đồng xu trò chơi. Long Ngạo Thiên biết, người phụ nữ này không hẳn là một người tốt, nhưng người chơi trong ký túc xá không thể tấn công lẫn nhau, cho nên anh ta cũng không sợ. Cô gái nóng bỏng rất chủ động, trực tiếp nắm lấy tay Long Ngạo Thiên, như thể hai người đã biết nhau từ lâu. Sau đó, cô gái nóng bỏng đưa anh ta đến sảnh của một trung tâm mua sắm. Bên trong có đủ loại máy móc ở khắp mọi nơi. Một số máy giống như máy vặn trứng, một số giống như máy bán hàng tự động. Long Ngạo Thiên ở ký túc xá số 9 gặp một cô gái nóng bỏng. Cô ta trực tiếp kéo anh ta đến sảnh trung tâm mua sắm. Chơi à, ở đây đầy người chơi rồi. Có người đang la hét, còn có người cổ vũ, lập tức gợi lên sự tò mò của Long Ngạo Thiên. Những người này đang làm gì vậy? Tất nhiên là rút thăm trúng thưởng. Đi với chị gái nóng bỏng kéo Long Ngạo Thiên chơi đến một cái máy trống rỗng, mỗi một máy rút 1 đồng tiền. Cái gì kỳ lạ cũng có thể rút được. Nếu may mắn sẽ có vũ khí lợi hại. Nếu như là may mắn ít thì sao? Vậy có thể là rút được một cuộn giấy vệ sinh rồi. Long Ngạo Thiên sau khi vào trò chơi này, vận may luôn khá ổn. Trong túi còn có 10 đồng tiền game, muốn dùng thử một lần cũng không sao. Để tôi thử xem, đừng có trùng giấy vệ sinh. Anh ta vừa nói vừa bỏ tiền vào máy trò chơi. Máy hoạt động ngay lập tức. Ngay sau đó máy dừng lại. Chúc mừng người chơi nhận được trò chơi đơn ngẫu nhiên 1L. Mức độ khó là cấp PC. Đếm ngược 60 giây. Người chơi có vào không? Tình huống gì? Long Ngạo Thiên còn ngơ ngác. Cô gái nóng bỏng bên cạnh lại hoảng sợ trừng to mắt. Không biết may mắn của anh là tốt hay xấu. Sao vậy chị ơi, trò chơi đơn cấp PC này có gì kỳ lạ sao? Anh giúp chúng là cấp PC, người chơi cũ đều gọi nó là cấp độ tử vong. Rất ít người sống sót ra khỏi đó. Mặc dù những người sống sót đều mang ra thần khí, nhưng tôi khuyên anh đừng đi. Trò chơi nhiều người chơi cũng có thể chăm sóc lẫn nhau. Trò chơi đơn là tất cả của riêng anh. Long Ngạo Thiên do dự một chút, giây tiếp theo đã quyết định. Sóng gió càng lớn, cá càng đắt, biến xe đạp thành xe máy. Tôi quyết định đi. Người chơi chấp nhận trò chơi đơ. Tạo ngẫu nhiên xong rồi. Trò chơi sắp tới, cây trường sinh. Vòng trò chơi này yêu cầu người chơi và ký túc xá cùng tham gia. Chuẩn bị xong rồi. Bắt đầu truyền tống. Trong nháy mắt, Long Ngạo Thiên bị ánh sáng chẳng nhấn chìm. Chờ anh ta tỉnh lại, chính mình cùng với ký túc xá xuất hiện ở một nơi hoàn toàn xa lạ. Đinh, bạn đã vào cảnh trò chơi cây trường sinh. Thời gian trò chơi 3 ngày. Thời gian vào game là đêm. Chúc bạn vui vẻ. Không tệ. Ký túc xá cũng theo tôi đến đây. Long Ngạo Thiên vừa thở phào nhẹ nhõm, một tiếng gõ cửa nhanh chóng vang lên. Anh ta lập tức lo lắng. Ai đang gõ cửa? Long Ngạo Thiên nhỏ giọng hỏi một câu, tiếng gõ cửa lập tức ngừng lại. Ngay sau đó là một giọng nói khàn khàn. Bên ngoài mưa to, làm ơn cho tôi ở tạm một đêm. Mở cửa cho tôi vào đi, dù sao cũng là trò chơi cấp PC. Long Ngạo Thiên cũng không dám dễ dàng mở cửa, nhưng cấp ký túc xá thấp, không có mắt mèo, căn bản không nhìn thấy bên ngoài rốt cuộc là người hay là ma. Suýt nữa thì quên mất ký túc xá vẫn chưa được nâng cấp. Nâng cấp có lẽ sẽ có mắt mèo. Long Ngạo Thiên trước đây có được công thức chế tạo ký túc xá cấp 3, bây giờ vừa kịp thời để nâng cấp. Này, người ngoài cửa, đợi tôi chút, khi tôi xong việc sau đó cân nhắc có cho anh vào hay không. Được thôi, đừng để tôi đợi lâu quá. Bên ngoài mưa quá to, Long Ngạo Thiên không nói chuyện, kích hoạt chức năng nâng cấp tại chỗ. Hay lắm, nâng cấp toàn anh ta tự làm. Thành thợ mộc luôn rồi, thợ điện cũng phải làm. Hai tay thật sự không đủ. Nâng cấp ký túc xá thành công. Thêm tiện nghi, mắt mèo. Cửa sổ bảo vệ, giá đỡ vũ khí, khu vực ký túc xá sau khi nâng cấp. Mắt mèo trên cửa. Một giá đỡ vũ khí xuất hiện trên tường, thêm một cửa sổ nữa. Nhìn ra ngoài cửa sổ, tối đen, không thấy gì cả, chỉ có thể nghe thấy tiếng mưa rơi. Long Ngạo Thiên đi đến cửa, sau đó kiểm tra bên ngoài thông qua mắt mèo, thấy ở bên ngoài một người đàn ông mặc áo mưa, đội mũ trên đầu, chiếc mũ che gần nửa khuôn mặt, cả người trông rất đáng sợ. Mẹ kiếp,
Ai lại để một gã đáng ngờ như vậy vào nhà chứ? Xin lỗi nhà riêng. Từ chối ngủ qua đêm, anh đổi chỗ khác tránh mưa đi. Mưa vẫn đang rơi, liên tục đổ lên người ngoài cửa. Người ngoài cửa không hề rời đi, mà là âm trầm nói, anh đang nhìn tôi đúng không? Vậy hãy nhìn kỹ, đây là cái gì? Nói xong tay người ngoài cửa mò mẫm trên người. Đột nhiên móc ra một cái đầu người trong bụng. Cái đầu này có khuôn mặt giống y hệt anh ta, miệng vẫn đang cười khúc khích. Cho dù Long Ngạo Thiên bình thường rất can đảm, khi nhìn thấy cảnh tượng kỳ lạ trước mắt này, cũng không nhịn được run rẩy. Người ngoài cửa cười một lúc, rồi quay đi. Long Ngạo Thiên lúc này mới thầm thở phào nhẹ nhõm, kết quả lại có rắc rối mới. Lại có một anh chàng cư xử kỳ lạ. Chạy đến cửa, gõ cửa bụp bụp, Long Ngạo Thiên chỉ cảm thấy khó chịu. Cổ họng hét lên, không kiên nhẫn hét lên, cút đi, nhà tôi không cho ngủ nhờ.